Thật ngoài mong đợi. Ban đầu tôi còn nghĩ rằng nhà máy này sẽ có dáng vẻ của tương lai, như một tòa tháp đen cao ngất hay một kiến trúc pha lê trong suốt, hoặc ít nhất là những bức tường bạc phản chiếu. Trương Dịch nói, tay đút trong túi quần hàng hiệu. Bộ trang phục giản dị khiến hắn trông như một tay chơi nhà giàu, không ai ngờ rằng hắn lại là người giàu nhất quốc gia. Do khu vực này nằm gần biển Đông Hải, gió biển thổi qua từng đợt làm tóc hắn lay động, để lộ khuôn mặt đẹp trai khiến 50 triệu cô gái mê đắm. Bên cạnh hắn, Nguyệt Thần, dưới dạng hình chiếu, giải thích, đó là để che mắt người khác. Dù sao, bên trong có rất nhiều công nghệ đỉnh cao mà hiện tại chưa thể công khai. Đương nhiên, tôi hiểu. Trương Dịch mỉm cười rồi tiến về phía nhà xưởng. Đúng rồi, bên trong nhà máy đã hoàn toàn tự động chưa? Hắn hỏi. Đúng vậy, trừ giai đoạn đầu cần có công nhân chuẩn bị, sau đó mọi quy trình đều được tự động hóa. Để đảm bảo bí mật bên trong nhà xưởng không có bất kỳ công nhân nào, Nguyệt Thần giải thích. Trương Dịch nghe xong bật cười, thật thú vị, có khi người xung quanh còn nghĩ nhà máy này đã bỏ hoang rồi. Khi Trương Dịch tiến gần đến cửa chính, cánh cửa lớn từ từ mở ra. Hắn cảm thấy trước mắt lóe lên một tia sáng bạc khá chói mắt. Hắn nheo mắt lại bước vào, lập tức cửa đóng kín phía sau. Từ bên ngoài nhìn vào, nhà máy trông có vẻ bình thường như một công xưởng bỏ hoang, nhưng ngay cả cánh cửa cũng đã được thiết kế kín đáo đến mức ánh sáng không thể lọt qua. Khi mắt đã quen với ánh sáng bên trong, Trương Dịch từ từ mở mắt. Cảnh tượng trước mặt khiến hắn sững sờ. Trương Dịch không phải chưa từng thấy những cảnh tượng hoành tráng, nhưng lần này, hắn thật sự bị choáng ngợp. Hắn đã từng tưởng tượng về nhà xưởng này vô số lần trong đầu, cố gắng hình dung mọi khả năng. Nhưng khi tận mắt chứng kiến, hắn vẫn cảm thấy trí tưởng tượng của mình không đủ. Con người không thể tưởng tượng những thứ vượt xa khỏi tầm hiểu biết của mình, giống như việc người ta từ 300 năm trước không thể hình dung ra máy bay và tàu cao tốc của hiện tại. Trước mắt Trương Dịch không phải là một nhà xưởng khổng lồ như hắn đã nghĩ, mà là một thành phố tương lai. Không có những khu xưởng lớn cùng băng chuyền, thay vào đó là những lò phản ứng màu bạc và những tòa tháp hình lục giác cao ngất. Trên những con đường giữa các tòa tháp, hàng trăm người máy màu trắng đang vận chuyển các loại nguyên liệu, chuyển từ tòa tháp này sang tòa tháp khác. Giữa hai tòa tháp còn có những hành lang liên kết, có vẻ như đó là các thiết bị truyền tải vật liệu. Nơi này không giống một nhà xưởng, mà như một ngôi làng của người máy. Đã thực hiện sản xuất bằng người máy sao? Thật không ngờ, hoàn toàn không cần công nhân, Trương Dịch cảm thán. Nguyệt Thần trả lời, người máy ít sai sót hơn con người rất nhiều. Họ chỉ tập trung vào một nhiệm vụ duy nhất, không bị phân tâm như con người, và không cần nghỉ ngơi. Trương Dịch xoa tay, trong lòng không khỏi thốt lên rằng đây đúng là giấc mơ của mọi nhà tư bản. Tuy nhiên, đối với hắn, điều này không chỉ nằm ở việc giảm chi phí nhân công mà là hiệu suất vượt trội mà người máy mang lại. Hắn sải bước, đi dọc theo khu đô thị công nghệ tương lai này. Những tòa tháp công nghệ thỉnh thoảng phát ra những ánh sáng màu rực rỡ, đó là kết quả của các phản ứng quang học diễn ra bên trong. Chúng ta có thể vào bên trong không? Trương Dịch hỏi. Đương nhiên có thể, nhưng không cần phải làm phiền như vậy. Giọng Nguyệt Thần bình thản nói, và ngay sau đó, tất cả các tòa tháp công nghệ hình lục giác từ từ biến thành trong suốt. Chỉ riêng loại vật liệu quang học này đã vượt xa thời đại hiện tại ít nhất 30 đến 50 năm. Khi các tòa tháp trở nên trong suốt, mọi hoạt động bên trong hiện rõ trước mắt Trương Dịch. Các máy tính siêu cấp quang tử đang phát sáng, hàng loạt ký hiệu liên tục xuất hiện trên màn hình. Dây chuyền sản xuất với các thiết bị như những tác phẩm nghệ thuật tinh xảo, dù chưa phải sản phẩm hoàn chỉnh, nhưng trông vô cùng hoàn mỹ. Điều làm Trương Dịch thấy kỳ diệu nhất là từ đầu đến cuối, hắn không thấy một chiếc đinh ốc nào xuất hiện. Các linh kiện sau khi hoàn thành được kết hợp lại với nhau, dường như là dung hợp thành một khối duy nhất. Cách kết hợp này thật đặc biệt, liệu có đảm bảo độ bền không? Ý tôi là, không cần sử dụng đinh ốc để cố định sao? Trương Dịch tò mò hỏi. Nguyệt Thần đáp, phương pháp cố định bằng đinh ốc đã bị loại bỏ từ 200 năm trước ở thời đại của chúng ta. Vì phương pháp này không thực sự bền chắc, dễ gặp vấn đề trong điều kiện nhiệt độ cao, áp suất cao hay cực lạnh. Chúng ta sử dụng phương pháp liên kết bằng đúc nóng, tức là tạo ra các bộ phận thành một khối thống nhất. Điều này đòi hỏi các công cụ cực kỳ chính xác, điều mà công nghệ hiện tại chưa thể đạt được. Trong tương lai, kỹ thuật này sẽ là nền tảng của ngành công nghiệp. Và ngoài phương pháp này, còn có hơn 20.000 loại kỹ thuật tương tự khác. Đây cũng là lý do vì sao tôi nói rằng cần xây dựng lại nền tảng công nghiệp. Nghe lời giải thích của Nguyệt Thần, Trương Dịch gật đầu đồng ý. Có thể thấy, trong thế giới này, nhiều thứ nhỏ bé tích tụ thành những thay đổi lớn. Mô tả về cơ sở công nghiệp công nghệ cao của nhà máy Vịnh Đại Hạ, dù chỉ là giải quyết vấn đề nhỏ như đinh ốc, nhưng nếu mở rộng ra, nó có thể mang lại những biến đổi to lớn. Nguyệt Thần nói còn có hơn 20.000 loại kỹ thuật tương tự khác, điều này có nghĩa là nếu bí mật của nhà máy này lộ ra, nó sẽ tạo ra một cú sốc mạnh mẽ đối với nền công nghiệp toàn thế giới. Hiện tại, công xưởng tại Vịnh Đại Hạ vẫn đang trong giai đoạn sơ khai. Mục đích ban đầu của Trương Dịch là muốn Nguyệt Thần hoàn thành công trình y học trường sinh.
Những cơ sở công nghiệp hiện tại đều nhằm phục vụ việc chế tạo các thiết bị y học tiên tiến, chuẩn bị cho dự án này. Nhưng chỉ nhìn vào những bước khởi đầu này thôi, hắn đã cảm nhận được sức mạnh của công nghệ tương lai. Chẳng cần phải nói nhiều, chỉ một phương thức sản xuất công nghiệp cơ bản ở đây, nếu mang ra ngoài và bán độc quyền chắc chắn giá trị có thể lên đến hàng trăm tỷ đồng. Điều này cũng giống như việc một nhà vật lý đưa ra một lý thuyết mới, có thể khiến toàn bộ nền công nghiệp thay đổi, những phát minh tuy nhỏ nhưng có khả năng thay đổi cả thế giới. Trương Dịch và Nguyệt Thần tiếp tục tiến về phía trước. Hắn không vội vã mà đi chậm rãi, tò mò quan sát mọi thứ xung quanh. Toàn bộ công xưởng như đang lắp ráp một thiết bị khổng lồ, mỗi linh kiện từ từ được sản xuất và lắp ráp lại với nhau. Hiện tại các thiết bị này đang sản xuất thứ gì vậy? Trương Dịch tò mò hỏi. Nguyệt Thần trả lời, đây là thiết bị sinh sản gen dược liệu AHB9527. Chỉ khi hoàn thành nó, chúng ta mới có thể sản xuất dược liệu trường sinh. Ha ha, nghe thật là huyền bí. Như vậy có vẻ như loại thuốc thương long huyết thật sự chỉ là một việc đơn giản nhỉ? Đúng vậy, chế tạo loại thuốc đó đơn giản chẳng khác gì chế tạo thuốc cảm cúm. Nguyệt Thần đáp một cách thản nhiên. Dù sao cũng không phải là quá khó, chỉ là hiện tại con người chưa tìm ra phương pháp hoàn hảo để điều chế mà thôi. Cô nói đúng, quả thực là như vậy. Khoa học công nghệ luôn phát triển và tiến bộ. Lịch sử phát triển khoa học hiện đại mới chỉ khoảng vài trăm năm, còn rất nhiều không gian để tiến. Sau đó hắn hỏi tiếp, với tốc độ sản xuất hiện tại, bao lâu thì ta có thể chế tạo được dược liệu trường sinh? Dù sao thì giờ đây cả những thiết bị cơ bản nhất vẫn chưa hoàn thành. Nguyệt Thần trả lời, ngay cả vào thời đại 500 năm sau, dược liệu trường sinh vẫn là một trong những kỹ thuật y học tinh vi nhất. Điều kiện để sản xuất vô cùng khắt khe, chi phí cũng cực kỳ cao. Nếu có đủ tài nguyên, chúng ta có thể hoàn thành trong vòng 1 năm. Nghe vậy, Trương Dịch chỉ cười nhạt, cô yên tâm, về tài nguyên thì tôi có thừa. Tôi chỉ cần cô sản xuất dược liệu này với tốc độ nhanh nhất có thể. Nguyệt Thần gật đầu khẽ, hiểu rồi. Ban đầu tôi cũng có chút lo lắng, bởi vì chi phí cho nghiên cứu này rất cao. Giai đoạn đầu tiên đã tiêu tốn đến 500 tỷ đồng. Nhưng nếu ngài đã nói vậy, tôi sẽ lập tức tiến hành mua sắm nguyên liệu. Trương Dịch gần như muốn ngã ngửa. Cái gì? Giai đoạn đầu đã cần tới 500 tỷ đồng sao? Hắn không khỏi há hốc mồm. Mặc dù hiện tại hắn sở hữu khối tài sản lên đến hàng nghìn tỷ, nhưng việc lấy ngay 500 tỷ vốn lưu động không phải là điều đơn giản. Nguyệt Thần chớp đôi mắt tuyệt đẹp, nói, chẳng phải ngài nói tiền không phải vấn đề sao? Tiền dĩ nhiên không phải vấn đề là giờ tôi không có đủ tiền. Trương Dịch lần đầu cảm thấy sắc mặt mình trở nên khó coi vì vấn đề tài chính. Thật không thể tin nổi, một giai đoạn đầu mà đã tiêu tốn đến 500 tỷ tệ, ai mà chịu nổi chứ? Nguyệt Thần giải thích, nếu chỉ sản xuất dược liệu thì không cần chi phí cao đến vậy. Nhưng vì chúng ta đang phải xây dựng nền tảng công nghiệp từ đầu, về cơ bản là phải bù đắp lại quá trình công nghiệp của 500 năm. Vì vậy, cần một lượng lớn tiền bạc để thực hiện. Cô chỉ tay về một chiếc máy bên cạnh trông khá bình thường. Chỉ riêng chiếc máy hàn không dấu này thôi đã có giá 15 tỷ đồng. Trương Dịch phải giật mình, chiếc máy hàn này trông chẳng khác gì một cái hộp cao hơn nửa mét, hắn còn tưởng nó chỉ là dụng cụ đơn giản, không ngờ lại đắt đến như vậy. Nhưng hiệu quả của nó thì Trương Dịch cũng đã chứng kiến. Trong quá trình hàn, nó có thể làm hai bộ phận dung hợp lại hoàn hảo, không hề để lại một vết hàn nào, giống như chúng được sản xuất liền mạch với nhau vậy. Không ngờ chi phí lại cao như thế, nhưng Trương Dịch cảm thấy số tiền này hoàn toàn xứng đáng. Bởi vì nếu đem công nghệ này ra ngoài, chỉ tính phí độc quyền cũng có thể lên đến hơn 1.000 tỷ đồng. Công nghệ này nếu được áp dụng vào hàng không vũ trụ hoặc những thiết bị tinh vi, chắc chắn sẽ khiến cả thế giới khoa học phải điên đảo. Nói không quá, nó có thể khiến tiến trình công nghiệp của thế giới tiến lên 20 năm. Đầu tư vào chỗ này, chắc chắn hắn đã lời to. Chủ nhân, ngài nghĩ sao về kế hoạch này? Dĩ nhiên, nếu hiện tại ngài đang gặp khó khăn về tài chính, chúng ta có thể tạm thời chậm lại, Nguyệt Thần nói với vẻ thấu hiểu. Trương Dịch hít sâu một hơi, cảm thấy mình hơi nhục. Chết tiệt, chẳng ngờ mình lại bị trí tuệ nhân tạo thương hại vì không có tiền. Đã bao lâu rồi hắn chưa từng trải qua cảm giác này. Từ khi trở thành tổng giám đốc của tập đoàn Thịnh Thế, hắn đã quên mất thiếu tiền là gì. Nhưng không còn cách nào khác, việc rút ngay 500 tỷ quả thực là hơi khó khăn. Không phải là không rút được, mà vì số tiền đó phần lớn đều đã đầu tư vào việc mở rộng thị trường của Thịnh Thế. Nếu rút hết vốn lưu động, cả tập đoàn sẽ bị ảnh hưởng nặng nề. Khụ khụ, không sao, việc sản xuất ở Vịnh Đại Hạ là quan trọng nhất, không thể trì hoãn. Tuy nhiên, kiếm tiền đối với tôi cũng không phải là chuyện khó khăn gì. Ánh mắt Trương Dịch sáng lên, nhìn quanh công xưởng khổng lồ này. Ánh sáng đủ màu sắc, phong cách đậm chất cyberpunk, những người máy trắng tròn đang kéo các thiết bị qua lại theo những tuyến đường định sẵn. Bất kỳ món đồ nào ở đây nếu mang ra ngoài đều có thể khiến thế giới phải kinh ngạc. Làm sao tôi có thể thiếu tiền được, những thứ này, chỉ cần bán một chút thôi cũng đủ rồi.
Khóe miệng Trương Dịch hiện lên một nụ cười. Với đầu óc kinh doanh nhạy bén, hắn lập tức nghĩ ra cách kiếm tiền. Nguyệt Thần dường như cũng hiểu ra, bèn hỏi, chủ nhân, ngài định bán công nghệ từ trong công xưởng sao? Đó quả là cách kiếm tiền hiệu quả. Bán mấy thứ này, đùa à, đây đều là công nghệ siêu cấp của 500 năm sau, nếu mang ra ngoài, có thể gây ra những rắc rối không cần thiết. Ánh mắt Trương Dịch lóe lên một tia giảo hoạt. Chỉ cần tung ra vài món đồ đi trước thời đại vài chục năm thôi, họ đã tranh nhau đến vỡ đầu rồi. Những thứ tốt nhất đương nhiên tôi phải giữ cho mình. Vậy nên, cô xem có những sản phẩm phụ nào trong quá trình sản xuất mà hiện tại có giá trị thì mang đến cho tôi xem đi. Trương Dịch chỉ vào chiếc máy hàn, những thứ tương tự như vậy. Tất nhiên, những gì tôi muốn bán ra phải là phiên bản đơn giản hơn. Nguyệt Thần suy nghĩ một lúc rồi nói, sản phẩm phụ, tôi hiểu rồi, xin ngài đi theo tôi. Tuy nhiên, theo yêu cầu của ngài, hiện tại chúng tôi không sản xuất ra những phiên bản kém tinh vi. Công xưởng Vịnh Đại Hạ được xây dựng với tiêu chuẩn rất cao, không tạo ra những sản phẩm lỗi thời. Nhưng nếu ngài cần, chúng tôi có thể điều chỉnh để sản xuất. Cô dừng lại một chút rồi nói tiếp, như loại dược liệu mà ngài gọi là thương long huyết. Trong mắt Nguyệt Thần, việc để công xưởng Vịnh Đại Hạ sản xuất thương long huyết giống như dùng pháo cao xạ để bắn muỗi, thật sự quá lãng phí tài nguyên. Nguyệt Thần, theo yêu cầu của Trương Dịch, dẫn hắn đi tham quan quá trình nâng cấp công nghệ công nghiệp và những sản phẩm xen kẽ trong quá trình đó. Để xây dựng một hệ thống công nghiệp hoàn chỉnh cần rất nhiều loại sản phẩm khác nhau. Từ hệ thống tự động hóa máy tính đến các thiết bị phần cứng, thậm chí là những linh kiện nhỏ nhất đều phải sử dụng những công nghệ không giống như hiện tại. Máy tính quang tử, với tốc độ xử lý đạt đến 4,8 triệu tỷ lần mỗi giây, gấp 15.000 lần so với siêu máy tính tối tân nhất hiện nay, thuộc loại hàng phế phẩm của thời đại đã bị bỏ lại phía sau. Máy khắc quang cỡ nhỏ, dành cho việc sản xuất chip tại các xưởng gia đình, với độ chính xác lên tới 100 picomet, phức tạp ngang ngửa chiếc búa của thời kỳ đồ đá mới. Động cơ năng lượng khí động học, loại động cơ năng lượng mới sử dụng trong các dòng xe gia đình. Mặc dù tính năng vượt trội hơn so với tên lửa hiện tại, nhưng vẫn là đồ bỏ đi của thế giới tương lai. Nguyệt Thần giới thiệu từng loại sản phẩm cho Trương Dịch. Trong suốt 500 năm của giai đoạn quá độ, sản phẩm đã tiến hóa vô cùng nhanh chóng. Vì vậy, những sản phẩm trung gian là rất nhiều. Theo yêu cầu của Trương Dịch, hắn không muốn công nghệ của 500 năm sau xuất hiện quá sớm trên thế giới hiện tại. Do đó, những gì Nguyệt Thần giới thiệu chỉ là các sản phẩm của 100 đến 200 năm sau. Trong mắt Nguyệt Thần, những sản phẩm này chỉ là những thứ không có giá trị, không đáng để quan tâm. Nhưng bất kỳ một sản phẩm nào trong số này nếu xuất hiện ngoài thế giới cũng có thể gây ra tác động không khác gì của cách mạng máy hơi nước. May mắn thay, Trương Dịch với trí thông minh vượt trội của mình có thể ghi nhớ tất cả những gì đã thấy, nhanh chóng tiếp thu mọi kiến thức. Chính vì vậy, hắn đã ghi chép lại toàn bộ những gì trong nhà xưởng. Trong khi cảm nhận sự rung động sâu sắc, Trương Dịch cũng hình thành trong lòng một bản kế hoạch to lớn. Nắm trong tay những công nghệ tương lai này, mình hoàn toàn có thể nhìn xa hơn và xây dựng nên một đế chế khoa học kỹ thuật của riêng mình. Đến lúc đó, trở thành người giàu nhất đất nước chỉ là bước đầu. Ngay cả trở thành người giàu nhất thế giới cũng dễ như trở bàn tay. Thậm chí, mình sẽ trở thành thần của thời đại khoa học kỹ thuật mới. Ánh mắt Trương Dịch ánh lên sự tham vọng, mang đến cho thế giới này một sự thay đổi to lớn. Nguyệt Thần nhận ra ý định bên trong Trương Dịch. Mặc dù cô không có tình cảm, nhưng với tư cách là trí tuệ nhân tạo tiên tiến nhất của 500 năm sau, cô có thể sử dụng chương trình của mình để nhận biết cảm xúc qua hành động và biểu hiện của người khác. Nếu như chủ nhân có thể mở khóa hệ thống giai đoạn thứ 3, sức mạnh của tôi sẽ được giải phóng hoàn toàn. Khi đó, ngài sẽ có được tri thức khoa học kỹ thuật của 3.000 năm sau. Lúc đó, những gì trước mắt ngài sẽ biến thành đồ đá trong tay người nguyên thủy. Trương Dịch nghe vậy, trong lòng rung động, hắn hít sâu một hơi. Khoa học kỹ thuật 3.000 năm sau ư? Khoa học kỹ thuật hiện tại mới chỉ phát triển mạnh trong vài trăm năm trở lại đây. Với sự bùng nổ của công nghệ, sự tiến bộ của nhân loại đột ngột tăng vọt. Nhưng khoa học kỹ thuật sau 3.000 năm nữa thì sao? Khó có thể tưởng tượng được nó sẽ thần kỳ đến mức nào. Hắn cảm thấy hào hứng và mong đợi. Thật thú vị, biết đâu đến lúc đó, siêu thoát khỏi hệ mặt trời sẽ không còn là vấn đề nữa. Tôi quyết định phải tiếp tục nỗ lực kiếm tiền. Trước hết hoàn thành nhà máy Đại Hạ Vịnh, sau đó sẽ thử mở khóa hệ thống giai đoạn thứ 3. Trong lòng Trương Dịch dâng lên một cơn sóng tham vọng mạnh mẽ. Ban đầu, sau khi trở thành người giàu nhất quốc gia, hắn nghĩ rằng cuộc đời mình chỉ có thể đạt đến mức đó. Một cuộc sống giản dị, nhàm chán qua từng ngày, nằm trong biển tiền và bên cạnh những cô gái xinh đẹp, trôi qua một đời không có gì thú vị. Nhưng giờ đây, trước viễn cảnh khoa học kỹ thuật tương lai vô cùng hào nhoáng, hắn mới thấy bản thân mình thật nhỏ bé. Nguyệt Thần đã mở ra trước mắt anh một thế giới lớn hơn rất nhiều, và đó trở thành mục tiêu mới của hắn. Nguyệt Thần, 500 tỷ đầu tiên cô có thể rút trực tiếp từ tài khoản công ty. Hiện tại, mọi thứ đều ưu tiên cho nhà máy Đại Hạ Vịnh, những việc khác có thể tạm thời để sang một bên.
Trương Dịch ra lệnh cho Nguyệt Thần. Vậy còn tiền vốn của tập đoàn thì sao? Nguyệt Thần hỏi. Ngân hàng Hoa Dân vẫn còn khoản vay thế chấp 600 tỷ chưa sử dụng, tài chính không phải là vấn đề. Hơn nữa, kiếm tiền chỉ là chuyện nhỏ mà thôi. Trương Dịch cười nhẹ. Với nhà máy Đại Hạ Vịnh, việc kiếm tiền bây giờ đối với hắn chỉ cần lấy một sản phẩm bị đào thải ra và tung ra thị trường liền có thể dễ dàng kiếm lợi nhuận khổng lồ. Sau khi tham quan xong, Trương Dịch hài lòng rời khỏi nhà máy. Khi ra ngoài, trời đã tối. Gió biển từ xa thổi tới, hắn có thể nghe rõ tiếng sóng biển vỗ. Trương Dịch quay đầu lại nhìn nhà máy khổng lồ, đột nhiên lo lắng rằng bí mật này quá lớn, có thể bị người khác phát hiện. Sau khi Thương Long huyết xuất hiện, vô số công ty dược phẩm trên thế giới đều đang tìm cách đánh cắp bí mật của hắn. Chưa biết chừng, một ngày nào đó, họ sẽ tìm đến nơi này. Nguyệt Thần, các biện pháp an ninh ở đây thế nào? Tôi không muốn ai phát hiện ra bí mật này. Trương Dịch hỏi. Nguyệt Thần trả lời, xin hãy yên tâm, hệ thống an ninh của nhà máy đã được xây dựng hoàn chỉnh. Chỉ riêng việc thiết lập hệ thống bảo vệ đã tiêu tốn 100 tỷ. Ngay cả một đội quân nhỏ đến đây, chúng tôi cũng có thể ngăn chặn được. Trương Dịch nhíu mày, không kìm được, bảo sao mà tốn kém như vậy. Nguyệt Thần bình tĩnh đáp, tất cả đều vì mục tiêu dài hạn. Trương Dịch gật đầu nhẹ, phải, cô nói đúng, nếu những thứ này bị lộ ra ngoài, tôi sẽ gặp rắc rối lớn. Ít nhất là bây giờ không thể để ai biết được. Câu nói thất phu vô tội, có ngọc là tội hắn hiểu rất rõ. Hiện tại, mặc dù hắn rất giàu có nhưng giá trị của những thứ này lớn đến mức có thể khiến các thế lực trên toàn thế giới thèm khát. Nếu quốc gia nào có được, họ có thể trở thành cường quốc khoa học kỹ thuật mạnh nhất trong thời gian ngắn. Còn Trương Dịch có thể sẽ bị họ tống biệt hoặc bị kiểm soát nghiêm ngặt. Sau này, hắn sẽ dùng những công nghệ này để giúp đất nước của mình trở nên hùng mạnh. Nhưng trước tiên, hắn cần phải bảo vệ bản thân mình. Nếu một ngày, tôi công khai tất cả những thứ trong nhà máy này, nếu nó mang đến nguy hiểm cho tôi thì phải làm sao? Trương Dịch đứng bên vệ đường, dựa vào chiếc Pagani Zonda của mình, trầm tư. Khi nắm trong tay tài sản to lớn cũng cần phải có đủ sức mạnh để bảo vệ chúng. Trương Dịch nghĩ sâu sắc. Hắn không muốn tất cả những gì mình làm bị người khác lấy đi một cách vô điều kiện. Hắn muốn bảo vệ những gì thuộc về mình. Để làm được điều đó, hắn cần một quyền lực đủ mạnh. Này, Nguyệt Thần, Trương Dịch nhìn về phía hình ảnh hoàn mỹ của Nguyệt Thần bên cạnh. Cô có thể chế tạo vũ khí tương lai không? Nguyệt Thần gật đầu, vũ khí cũng là một phần của hệ thống công nghiệp, điều này không có gì là khó cả. Tốt, tôi hiểu rồi. Trương Dịch gật đầu, sau đó khóe miệng hiện lên một nụ cười sâu xa. Vậy hãy thêm vào tính năng chiến đấu cho các người máy sản xuất hàng loạt. Sau khi trở về từ công xưởng Đại Hạ Vịnh, thế giới quan của Trương Dịch đã thay đổi hoàn toàn. Khi chứng kiến một thế giới tương lai hào nhoáng, đột nhiên hắn cảm thấy những gì mình sở hữu hiện tại thực ra cũng chỉ là tầm thường. Nắm trong tay hàng trăm chiếc siêu xe thì sao? Sở hữu khối tài sản hàng ngàn tỷ, có tiền tiêu không hết thì sao? Xung quanh có mỹ nữ như mây, ai cũng kính cẩn nghe lời hắn, tuân lệnh hắn vô điều kiện thì sao? Tất nhiên, sở hữu những thứ đó rất tuyệt vời. Nhưng so với việc có thể thay đổi thế giới, những thú vui đó lại kém phần hấp dẫn. Ngay lập tức, hắn bắt đầu lên kế hoạch. Hắn yêu cầu Tô Minh Ngọc điều người giúp hắn thành lập một công ty công nghệ mới hoàn toàn. Công ty công nghệ, chúng ta đã đầu tư vào một số công ty công nghệ rồi nhưng chưa từng tự mình thành lập công ty nào trong lĩnh vực này. Anh muốn làm gì vậy? Tô Minh Ngọc cảm thấy vô cùng tò mò. Bởi vì ngành công nghiệp khác nhau thì cách tiếp cận cũng khác nhau, tập đoàn Thịnh Thế chủ yếu tập trung vào lĩnh vực bán lẻ. Ngay cả khi họ làm thương mại điện tử thì thực chất vẫn xoay quanh bán lẻ. Trước đây, Trương Dịch bất ngờ thành lập công ty Dịch Hằng khoa kỹ sinh học và nghiên cứu thành công phương pháp điều chế thuốc chống ung thư, khiến Tô Minh Ngọc kinh ngạc không biết hắn lấy công nghệ đó từ đâu và đang bí mật bày mưu tính kế gì. Bây giờ, khi nghe Trương Dịch nói muốn thành lập công ty công nghệ, Tô Minh Ngọc cảm thấy mọi thứ càng trở nên mơ hồ. Cô nhận ra rằng những bí mật quanh Trương Dịch ngày càng nhiều. Đúng vậy, một công ty công nghệ để sản xuất các sản phẩm kỹ thuật cao. Cũng không phải chuyện gì lớn, em chỉ cần điều động một nhóm tinh anh từ tập đoàn là được. Hiện tại cũng chưa cần nhiều người, trước hết giúp anh hoàn thành quá trình thành lập cơ bản. Trương Dịch đã quyết tâm dùng những công nghệ từ công xưởng Đại Hạ Vịnh để kiếm tiền, đồng thời cải thiện nền công nghiệp của quốc gia. Tuy nhiên, hắn vẫn chưa quyết định bắt đầu từ lĩnh vực nào, nhưng trước tiên có thể thành lập công ty đã. Dù sao việc thành lập công ty cũng tốn một khoảng thời gian chuẩn bị, từ đăng ký thương mại, thuế vụ cho đến mở tài khoản ngân hàng, tất cả đều là những việc nhỏ nhặt nhưng rất phiền phức. Vì vậy, hắn cần nhân viên chuyên nghiệp của tập đoàn xử lý các thủ tục này. Ngay cả với em, anh cũng không thể tiết lộ sao? Tô Minh Ngọc hờn dỗi. Em giúp anh quản lý một tập đoàn lớn như vậy, lại còn giữ bí mật với em. Chuyện cá nhân của anh còn chưa tính, giờ đến công việc kinh doanh cũng giấu em sao? Trương Dịch nghe thấy vậy, cảm thấy hơi ngượng ngùng. Hắn biết, trong số những người phụ nữ bên cạnh mình,
Tô Minh Ngọc là người vất vả nhất. Hắn có thể thoải mái làm một ông chủ nhàn rỗi, mỗi ngày dắt theo một nhóm bạn gái đi chơi khắp nơi. Nhưng tất cả công việc quản lý tập đoàn lại đổ lên vai Tô Minh Ngọc. Mặc dù cô yêu công việc này và thích thú với việc quản lý một tập đoàn siêu cấp, nhưng dù sao thì con người cũng sẽ mệt mỏi. Trong khi cô đang làm việc cực nhọc, Trương Dịch lại đang vui vẻ bên những người phụ nữ khác, chắc chắn cô có chút không hài lòng. Trương Dịch mỉm cười, dịu giọng, không phải là anh giấu em, chỉ là hiện tại anh vẫn chưa quyết định rõ ràng về dự án công nghệ này sẽ đi theo hướng nào. Để xác định hướng phát triển trong tương lai, anh còn cần suy nghĩ thêm. Câu nói này không phải là nói dối, vì hắn thực sự chưa nghĩ ra sẽ bắt đầu từ đâu. Toàn bộ công xưởng ở Đại Hạ Vịnh có thể nói là bao gồm hầu hết những công nghệ nền tảng phát triển trong 500 năm tới. Từ phần mềm máy tính, công nghiệp nhẹ, công nghiệp nặng, đến kỹ thuật sinh học, tất cả đều có thể phát triển được, và hiện tại hắn đang lập kế hoạch chi tiết cho từng lĩnh vực. Những công nghệ này đều quá sức kinh ngạc, không phải cứ muốn đưa ra là có thể đưa ra. Hơn nữa, cách sử dụng sau khi tung ra thị trường cũng là một vấn đề cần suy nghĩ kỹ. Tô Minh Ngọc có chút ngạc nhiên, anh còn chưa nghĩ rõ sẽ làm gì sao? Không thể giải thích rõ ràng chỉ với vài câu nói, Trương Dịch bèn cười, thực ra, trước đây anh đã bí mật tài trợ cho một nhóm nghiên cứu khoa học. Họ nghiên cứu rất nhiều vấn đề về khoa học kỹ thuật, đúng rồi, thuốc thương long huyết cũng là một trong những đề tài của họ. Vậy nên, nghe đến đây, Tô Minh Ngọc dường như đã hiểu. Vậy có nghĩa là, chúng ta phải chờ xem họ có thể tạo ra thứ gì, sau đó công ty mới quyết định bán cái gì, đúng không? Đúng, không hổ là em, Trương Dịch cười khen ngợi. Tô Minh Ngọc vẫn cảm thấy mọi chuyện hơi mơ hồ. Cô không biết Trương Dịch đã tài trợ cho nhóm nghiên cứu này từ khi nào. Một nhóm có thể nghiên cứu và điều chế thuốc thương long huyết hẳn phải thuộc hàng đỉnh cấp thế giới. Gạt bỏ những suy nghĩ lộn xộn, Tô Minh Ngọc quyết định không nghĩ nữa. Trên người Trương Dịch có quá nhiều bí mật khiến cô không thể hiểu hết. Được rồi, hôm nay em sẽ sắp xếp người xử lý chuyện này. Anh chỉ cần cho em biết tên công ty là gì. Trương Dịch đã sớm nghĩ ra cái tên cho công ty, gọi là Công nghệ Thế giới mới. Được rồi, khi mọi việc xong xuôi, em sẽ báo cho anh biết. Trương Dịch đang định cúp máy, thì Tô Minh Ngọc đột nhiên nói, đúng rồi, Trương Dịch, có một việc cần nói với anh. Có chuyện gì sao? Hắn hỏi. Năm nay Đại hội Internet toàn quốc sắp được tổ chức, anh có biết sự kiện này không? Nghe Tô Minh Ngọc nhắc đến, Trương Dịch mới nhớ ra hội nghị lớn đó. Đại hội Internet toàn quốc là sự kiện được chính phủ tổ chức, quy tụ những tên tuổi lớn trong giới truyền thông và công nghệ trên cả nước. Tuy trên danh nghĩa là đại hội về Internet, nhưng trong thời đại Internet, thực tế là mọi ngành nghề đều có liên quan đến Internet. Do đó, hầu hết các doanh nghiệp lớn và nổi tiếng trong nước đều tham gia. Ngoại trừ một số doanh nghiệp công nghiệp nặng hoặc mỏ than như Tấn Tây, còn lại tất cả các tập đoàn lớn đều tham gia. À, hội nghị đó à, anh biết, đến lúc đó em thay anh đi một chuyến là được. Trương Dịch không thích xuất hiện công khai, hơn nữa những hội nghị quy mô như thế này thường kéo dài nhiều ngày. Nghĩ đến việc phải tiếp xúc và xã giao với biết bao nhiêu người đã khiến anh cảm thấy mệt mỏi. Tô Minh Ngọc cười bất đắc dĩ, không dễ thế đâu. Phải biết rằng, tất cả người tham dự đều là người đứng đầu các tập đoàn lớn. Mặc dù em trên danh nghĩa là giám đốc điều hành, nhưng dù sao anh mới là chủ tịch tập đoàn. Hội nghị này lại do chính phủ đứng ra tổ chức, anh không đi không được. Trương Dịch vuốt trán, thở dài, không đi không được sao, thật là phiền phức. Đến Bắc Kinh một chuyến có rất nhiều lợi ích, những người đứng đầu giới kinh doanh và công nghệ đều sẽ có mặt. Anh có thể tranh thủ thiết lập các mối quan hệ, Tô Minh Ngọc khuyên nhủ. Anh biết rồi, nếu đã vậy, anh sẽ chuẩn bị, khi nào hội nghị sẽ diễn ra. Theo kế hoạch, có thể sẽ chính thức tổ chức vào thứ 6 tới. Hiện tại phía chính phủ chưa liên hệ chính thức với chúng ta, nhưng đó chỉ là chuyện sớm hay muộn thôi. Những lần tổ chức trước, tập đoàn Thịnh Thế chưa từng tham gia. Thứ nhất là vì quy mô khi đó của tập đoàn chỉ nổi tiếng ở tỉnh Giang Nam, sức ảnh hưởng trên toàn quốc rất nhỏ. Thứ hai là do tính chất ngành nghề của tập đoàn là bất động sản và bán lẻ, không có nhiều liên quan đến Internet. Nhưng năm nay, với sự ra đời của hai nền tảng thương mại điện tử Taobao và Meitu, tập đoàn Thịnh Thế đã trở thành nhà mạng thương mại điện tử hàng đầu trong nước. Do đó, ánh mắt của rất nhiều người đều đổ dồn vào họ, và Trương Dịch dù muốn hay không cũng không thể không tham dự. Đại hội Internet toàn quốc không có chu kỳ tổ chức cố định, thường diễn ra mỗi 3 đến 5 năm. Đây là một sự kiện do các cơ quan nhà nước khởi xướng, nhằm mục đích phát huy vai trò to lớn của Internet trong thương mại và phát triển khoa học công nghệ. Hàng năm, những người đứng đầu và các nhân vật hàng đầu trong lĩnh vực công nghệ sẽ đến tham gia giao lưu. Với tập đoàn Thịnh Thế, năm nay họ chắc chắn sẽ nhận được thư mời, và Trương Dịch với tư cách tổng giám đốc phải có mặt. Trước đây, Trương Dịch không mấy hứng thú với sự kiện này, vì công việc chính của hắn là xử lý các vấn đề tài chính. Hơn nữa, những cuộc thảo luận quan trọng của các đại gia cấp cao thường không công khai mà diễn ra ở những buổi gặp gỡ riêng tư hoặc các buổi tiệc do giới chức tổ chức.
Nhưng vì năm nay mình phải tham gia, Trương Dịch đành phải cấp tốc học bổ sung thêm kiến thức liên quan. Mặc dù bây giờ tôi đã là người giàu nhất cả nước, nhưng khi tới Bắc Kinh, đối diện với nhiều nhân vật nổi tiếng như vậy, bảo không chút hồi hộp thì thật là nói dối. Trương Dịch vừa đọc các tài liệu liên quan về đại hội Internet vừa than thở. Hắn dù giàu có nhưng điều đó chỉ phản ánh phần tài sản công khai trên giấy tờ, qua các bảng xếp hạng. Trên thực tế, thế giới còn nhiều tài phiệt ẩn danh chưa bao giờ công khai tài sản. Chẳng hạn như ở Hoa Hạ, có rất nhiều gia tộc giàu có tương tự. Như nhà họ Ngô trước đây, tổng tài sản của cả gia tộc còn lớn hơn tập đoàn Thịnh Thế rất nhiều. Hơn nữa, tập đoàn Thịnh Thế chưa niêm yết trên sàn chứng khoán, nên việc định giá tài sản không hoàn toàn chính xác. Cái danh hiệu người giàu nhất nước này chỉ là danh nghĩa, so với các tập đoàn lớn khác, tài sản của hắn không chênh lệch quá nhiều. Tuy vậy, Trương Dịch có một ưu thế, công ty của hắn là vốn cá nhân, hắn nắm quyền kiểm soát tuyệt đối. Nếu nói về tài sản cá nhân, trong nước hắn có thể thuộc hàng đầu. Còn cụ thể đứng ở vị trí nào thì hắn cũng không rõ, vì có nhiều tài phiệt ẩn mặt mà hắn chưa biết. Tìm hiểu mấy thứ này quả thật không mấy hấp dẫn. Được rồi, khi đến nơi thì đi một vòng cho có, dù sao là người mới trong giới kinh doanh, lại là chủ của một công ty thương mại điện tử, chắc cũng không phải tham dự vào những cuộc họp cốt lõi. Trương Dịch thả tài liệu lên ghế sofa, lười biếng không muốn nghĩ nhiều về chuyện đó. Trước đây hắn từng đến Bắc Kinh vì công việc, nhưng chỉ là đi ngang qua. Vì công việc quá bận rộn, hắn chưa có thời gian để du lịch hoặc tham quan. Chỉ là trong những lúc tiếp khách, hắn từng ghé qua một khách sạn nổi tiếng và nghe các tài xế Bắc Kinh kể chuyện linh tinh trên đường đi. Đối với thành phố này, trong lòng hắn có sự kính trọng, nhưng không phải là hiểu biết nhiều. Nhưng giờ đây, khi đã không cần phải làm thuê cho người khác, hắn hoàn toàn tự do. Vì vậy, lần này nhân cơ hội đến Bắc Kinh, Trương Dịch dự định dành thời gian để khám phá. Dù sao thì cảnh sắc phương Bắc cũng có sự khác biệt đáng kể so với phương Nam. Nặc nặc, y, vài ngày nữa tôi sẽ đi Bắc Kinh, các cô chuẩn bị quần áo giúp tôi. Trương Dịch lên tiếng. Hai cô hầu gái, Nặc nặc đang bưng trà và y đang massage chân cho hắn, ánh mắt sáng lên ngay lập tức. Chủ nhân, lần này ngài muốn dẫn mấy cô hầu gái theo. Cả hai hầu gái ngày thường đều hết sức tận tụy với công việc của mình. Thông thường, trừ khi Trương Dịch dẫn các cô đi cùng, nếu không họ sẽ không rời khỏi trang viên. Trang viên có rất nhiều người, chỉ riêng hầu gái đã có 50 người, cần sự quản lý từ họ. Trương Dịch sờ cằm, suy nghĩ một chút, lần này đi xa, hắn dự định tận hưởng một chút không khí mới mẻ ở phương Bắc. Những hầu gái hay bạn gái trong nhà đều không mang theo, để tránh làm gián đoạn kế hoạch của mình. Vì thế hắn nói, lần này tôi dự định đi nhẹ nhàng, chỉ mang theo 2 vệ sĩ để xách hành lý. Các cô ở lại Thiên Hải trong nhà cho tốt. Ánh mắt đôi chị em sinh đôi Nặc nặc và y thoáng buồn bã. Vâng, chủ nhân. Thấy cảnh này, Trương Dịch cảm thấy hơi áy náy. Hắn nghĩ một lúc, rồi lấy ra một tấm thẻ đen đưa cho Nặc nặc. Đây là thẻ phụ của tôi, mấy ngày này các cô cùng các chị em đi thư giãn một chút. Trong nhà nhiều người, cũng không cần phải trông coi suốt ngày. Lần này tôi đi có thể sẽ ở lại lâu một chút. Nặc nặc hiểu rõ tính cách của Trương Dịch, nên không từ chối, nở nụ cười và nhận lấy tấm thẻ. Cảm ơn chủ nhân. Cả hai cô hầu gái ngoan ngoãn đáp. Được rồi, cứ vậy đi, mấy ngày tới các cô chuẩn bị sẵn sàng, khi có thông báo từ bên kia, tôi sẽ xuất phát. Việc chuẩn bị cho chuyến đi khá nhiều, ít nhất cũng phải chuẩn bị hơn 100 bộ quần áo. Ở nhà thì hắn có thể mặc một bộ quần áo nhiều lần trước khi bỏ đi, nhưng khi ra ngoài, Trương Dịch hoàn toàn không muốn giặt giũ, mọi thứ đều là mặc một lần rồi vứt. Chỉ có như vậy, hắn mới thực sự cảm nhận được mình là người giàu có. Nhưng dù chi tiêu như thế, số tiền tiêu mỗi ngày vẫn không thấm vào đâu so với số tiền hắn kiếm được, điều này khiến hắn cảm thấy rất đau đầu. Tuy nhiên, nghĩ đến nhà máy Đại Hạ Vịnh tiêu tốn vô số tiền bạc, Trương Dịch cảm thấy cân bằng lại chút ít. Tiền là gì? Tiền chỉ có ý nghĩa khi được tiêu xài. Nếu không, chẳng phải đang làm thuê cho ngân hàng sao? Chủ nhân, đến giờ ngài dắt chó rồi. Y cầm một chiếc roi da màu vàng đi tới, cười tươi. Bộ váy hầu gái hồng nhạt để lộ đôi chân trắng mịn đầy quyến rũ. Ồ, đã đến giờ rồi sao? Trương Dịch thở dài. Thật là, lẽ ra lúc trước không nên mỗi ngày đưa chúng nó đi dạo. Giờ thì chỉ cần không đưa chúng ra ngoài đi dạo, chúng lại không vui. Y mỉm cười, cũng không có cách nào khác, chúng đều là thú cưng của ngài mà. Nói đến đây, ánh mắt cô thoáng hiện lên vẻ ghen tị. Thật lòng mà nói, đôi khi em cũng có chút ghen tị với bọn chúng. Trương Dịch cầm lấy roi ra, đi ra khỏi biệt thự. Bên ngoài, hắn thấy 10 cô hầu gái, mỗi người đều mặc trang phục cosplay chó rất khiêu khích. Những bộ đồ này che chắn chẳng khác gì đồ lót, chỉ có thêm chiếc vòng cổ và một vài món phụ kiện đầu chó. Trương Dịch tiến tới, cầm dây buộc trên cổ từng cô một, roi ra trong tay vung nhẹ lên cặp mông đầy đặn của một cô hầu gái, kêu chát một tiếng,
Đi nào. Có một lần, Trương Dịch nghe người ta nói rằng việc mỗi ngày ra ngoài dắt chó rất tốt cho sức khỏe cả về thể chất lẫn tinh thần. Hắn đã lấy cảm hứng từ đó và quyết định mỗi ngày phải ra ngoài dắt chó để giữ cho bản thân khỏe mạnh. Phải nói rằng, đây thực sự đã trở thành một thói quen thú vị, giúp hắn cảm thấy cuộc sống bớt khô khan và nhàm chán. Thư mời từ chính quyền Bắc Kinh quả nhiên đến đúng hẹn. Năm nay, chủ trì Đại hội Internet toàn quốc là Bộ Khoa học và Công nghệ. Điều này khiến Trương Dịch cảm thấy hơi thú vị. Bộ Khoa học và Công nghệ, xem ra chủ đề năm nay chắc chắn sẽ liên quan đến công nghệ và Internet. Cũng đúng thôi, hiện nay Internet đang phát triển ngày càng nhanh, dần dần liên kết sâu hơn với các tầng lớp công nghệ. Trên thế giới, cuộc cạnh tranh về công nghệ Internet cũng đang rất gay gắt. Có lẽ năm nay họ sẽ bàn về những vấn đề này. Chỉ có điều, nếu vậy tập đoàn Thịnh Thế có lẽ chỉ có thể đi để góp mặt cho có thôi. Trương Dịch khẽ cười nhạt. Tập đoàn Thịnh Thế phát triển với tốc độ rất nhanh, nhưng vì thế mà nhiều người vẫn cho rằng tập đoàn này chưa đủ nội lực. Trong một hội nghị liên quan đến khoa học và công nghệ như thế này, chắc không nhiều người nghĩ rằng Thịnh Thế có thể tham gia vào những vấn đề cốt lõi. Hiện tại, nhiều người vẫn nhìn nhận Thịnh Thế tập đoàn chỉ là một công ty khởi nghiệp từ các dịch vụ bán lẻ và nền tảng thương mại điện tử, giống như cách Amazon đã bứt phá trước đây. Tuy nhiên, họ lại không biết rằng Trương Dịch đang nắm trong tay những bí mật phát triển công nghệ của nhân loại trong 500 năm tới. Tóm lại, cứ tới đó xem sao, biết đâu đây lại là cơ hội tốt để đẩy sản phẩm của công ty chúng ta ra thị trường. Công ty mới mang tên Công nghệ Thế giới mới đã được đăng ký thành lập xong, văn phòng đặt tại một tòa cao ốc 30 tầng mới xây gần khu Đại Hạ Vịnh. Tô Minh Ngọc tuy không rõ mục đích cụ thể của công ty này, nhưng kết hợp với quy mô của công ty Dịch Hằng trước đó, cô đã mua một tòa nhà với diện tích khá lớn để làm trụ sở. Dự định trong tương lai, nếu Trương Dịch có thêm các ý tưởng mới và cần thành lập công ty con, tất cả đều sẽ có nơi để làm việc. Hiện tại, cả tòa cao ốc vẫn đang trong giai đoạn bố trí và chưa có nhân viên chính thức. Dù sao thì Công nghệ Thế giới mới cũng chưa có một lĩnh vực kinh doanh cụ thể nào, nên không cần thiết phải có nhân viên. Nhưng không lâu nữa, Trương Dịch sẽ khiến tên tuổi của công ty này nổi tiếng khắp thế giới. Trước giờ khai mạc Đại hội Internet toàn quốc, một chiếc máy bay tư nhân đã hạ cánh tại sân bay Đại Hưng, Bắc Kinh. Trương Dịch mặc bộ trang phục thoải mái, đội mũ lưỡi chai màu đen và đeo kính râm, bước ra khỏi cabin máy bay. Bên cạnh hắn có mười mấy bảo vệ mặc vest đen, tay mang theo các loại hành lý lớn nhỏ, đều là những vật dụng cần thiết cho chuyến đi. Vừa bước xuống máy bay, một cơn gió lạnh từ phương Bắc thổi tới khiến da của Trương Dịch cảm thấy khô ráp. Quả nhiên, phương Bắc vẫn luôn khô ráo, nếu ở đây lâu, có khi da mình sẽ tệ đi mất. Hắn sờ lên mặt mình, cảm thán. Lưu Tử Hào, đội trưởng đội bảo vệ và cũng là cận vệ thân tín số 1 của Trương Dịch, bước đến gần và nói nhỏ, khí hậu vùng nào người vùng nấy. Ở phương Bắc, dân phong mạnh mẽ, phụ nữ ở đây cũng khác biệt rõ so với phía Nam. Lưu Tử Hào là một kẻ lão làng trong những câu lạc bộ đêm của Giang Nam. Lúc trước, khi Trương Dịch vừa đến trang viên, chính Lưu Tử Hào đã dẫn hắn đi khắp các tụ điểm ăn chơi, giúp hắn mở mang không ít kiến thức. Quả nhiên, Trương Dịch nhíu mày, chẳng lẽ anh cũng quen thuộc với mấy chỗ chơi bời ở Bắc Kinh? Lưu Tử Hào liếm môi một cách ngượng ngùng, không biết là do khí hậu quá khô hay vì tâm trí đang bùng cháy. Bắc Kinh thì tôi chưa tới, nhưng cái tên Thiên Thượng Nhân Gian thì tôi đã nghe qua từ lâu rồi. Công tử, chúng ta. Tôi là người đàng hoàng. Trương Dịch liếc nhìn Lưu Tử Hào. Vâng, nhưng chỗ đó lại là nơi nổi tiếng về thương vụ. Nếu ngài đến gặp gỡ các doanh nhân ở đây, tránh không khỏi phải xã giao. Hay là tôi đi trước tìm hiểu thông tin một chút? Cút đi, muốn ăn một mình chứ gì? Trương Dịch giả vờ giận dữ nhìn Lưu Tử Hào. Lần này tôi đến đây có việc quan trọng, không phải để vui chơi. Nghe vậy, Lưu Tử Hào lập tức trở nên nghiêm túc. Vâng, công tử, tôi sai rồi. Trương Dịch cười khẽ, rồi nói chậm rãi, nhưng thôi, việc xã giao trong kinh doanh là điều không thể tránh khỏi. Tuy bản thân tôi không thích mấy chỗ vui chơi đó, nhưng người trong giang hồ thì thân bất do kỳ. Nếu có thời gian, vì công việc mà hy sinh một chút cũng không sao. Lưu Tử Hào lập tức mỉm cười, ngài quả thật rất hiểu đại nghĩa, công tử. Đi thôi, về khách sạn trước đã, Trương Dịch nói và bước về phía trước. Lần này đến Bắc Kinh, hắn giữ một thái độ rất kín đáo. Bắc Kinh là thủ đô, quả thật là nơi ngọa hổ tàng long, đến mức nếu một tấm biển quảng cáo rơi xuống, có khi đập trúng vài quan chức. Đặc biệt khi Đại hội Internet toàn quốc sắp diễn ra, những nhân vật lớn từ giới khoa học công nghệ và kinh doanh đều tập trung tại đây. Lần đầu tiên tham gia một hội nghị quy mô như thế này, Trương Dịch cảm thấy khiêm nhường một chút sẽ tốt hơn. Khi đoàn người bước ra khỏi sân bay, ngay lập tức thu hút sự chú ý của rất nhiều người. Cách ăn mặc của Trương Dịch thực sự không giống với một chủ tịch tập đoàn lớn, nhưng dù chỉ để lộ nửa khuôn mặt, vẻ ngoài ấn tượng của hắn vẫn không thể che giấu. Điều này khiến nhiều người lầm tưởng rằng hắn là một ngôi sao lớn nào đó. May mà đội bảo vệ khá đông đã nhanh chóng chặn lại những người có ý định tiến đến xin chữ ký.
Sau khi rời khỏi sân bay, đã có nhân viên của tập đoàn chuẩn bị sẵn sàng mọi thứ. Xe chuyên dụng của Trương Dịch là một chiếc Lincoln chống đạn màu đen. Còn chỗ ở lần này là khách sạn 5 sao nổi tiếng tại Bắc Kinh, Express Devins. Ban đầu, Trương Dịch muốn giữ kín đáo, nhưng khi hắn vừa xuất hiện ở cửa khách sạn, tổng giám đốc khách sạn cùng một đoàn nhân viên đã đứng sẵn tại lối vào để đón tiếp. Hoan nghênh tổng giám đốc Trương đến với Express Devins. Trương Dịch cười khẽ, ban đầu tôi muốn khiêm nhường một chút, nhưng mà đến ở khách sạn cần phải cung cấp thông tin cá nhân. Xem ra, làm một người bình thường thật không dễ dàng. Tổng giám đốc khách sạn vội vàng tiến lên, mỉm cười nịnh nọt, ngài như là vàng, dù có cố che giấu thế nào cũng không thể che được ánh sáng rực rỡ. Ngài đến đây khiến khách sạn chúng tôi như rồng đến nhà tôm. Express Devins là khách sạn 5 sao, nội thất vô cùng sang trọng, chỉ riêng sảnh chính đã lộng lẫy, dát vàng, thể hiện sự xa hoa đẳng cấp. Lời nói của vị tổng giám đốc này đầy sự nịnh nọt. Không cần tâng bốc tôi như vậy, tôi không phải người thích nghe những lời giả dối. Tôi thích sự chân thực. Hơn nữa, có kiêu căng như vậy không? Tôi có phải là người thích khoe khoang đâu. Trương Dịch khoát tay, ra vẻ không hài lòng. Tổng giám đốc và các nhân viên khách sạn nhìn nhau bối rối. Nhưng ngay sau đó, Trương Dịch nói, nhưng thôi, hôm nay những người ở đây đều được thưởng mỗi người 50.000 đồng tiền boa. Tin tức về việc Trương Dịch ở tại khách sạn Express Devins lan truyền rất nhanh chóng. Hiện tại, danh tiếng của hắn có thể nói là vang khắp cả nước, là người đứng đầu trong lĩnh vực thương mại điện tử, người giàu nhất quốc gia, biểu tượng của giới trẻ. Cái tên Trương Dịch đã trở thành một biểu tượng mà không ai trong nước không biết đến. Thêm vào đó, tập đoàn Thịnh Thế gần như lũng đoạn thị trường thương mại điện tử trong nước, dẫn đến bất kỳ ai hoạt động trong ngành thương mại đều phải có hợp tác với hắn. Vì vậy, khi Trương Dịch vừa đến Express Devins, lập tức có rất nhiều ông chủ lớn trong nước tìm đến. Họ không dám quấy rầy Trương Dịch nghỉ ngơi, chỉ có thể nhờ cậy Lưu Tử Hào, trợ lý của hắn chuyển lời, hy vọng có thể gặp mặt hắn nếu có thời gian rảnh. Tuy nhiên, Lưu Tử Hào đã nhận được chỉ thị từ Trương Dịch rằng, trừ khi đó là những ông chủ của tập đoàn hàng đầu, còn lại không cần phải gặp gỡ, nếu không, Trương Dịch bận rộn đến kiệt sức. Phòng tổng thống của khách sạn Express Devins rất rộng rãi, có một phòng ngủ, một phòng khách và một phòng tắm, diện tích lên đến hơn 200 mét vuông. Nếu muốn, Trương Dịch thậm chí có thể chơi tennis ngay trong phòng. Vừa đến nơi, cảm giác mệt mỏi sau chuyến bay dài khiến hắn nằm xuống ghế sofa, vừa xem tin tức về Bắc Kinh, vừa nghỉ ngơi. Ôi, lúc này mà có Nặc Nặc và Y ở đây thì tốt biết mấy. Trương Dịch thở dài, hắn cảm thấy thiếu vắng sự quan tâm và nhanh chóng nhận ra lý do. Khi còn ở Thiên Hải, đi đâu hắn cũng có một nhóm hầu gái hoặc vài cô bạn gái bên cạnh, chưa bao giờ thiếu bóng dáng phụ nữ. Nhưng lần này đến Bắc Kinh, hắn muốn có không gian riêng để khám phá nên đã không mang theo bất kỳ người phụ nữ nào. Thậm chí Ba Ba và Triệu Thế Hy dù khóc lóc đòi đi cùng cũng bị hắn tìm cách đẩy sang chương trình truyền hình khác để không thể đi theo. Ngay cả Tô Minh Ngọc muốn đi cùng cũng bị hắn thuyết phục ở lại. Vì sao? Chỉ đơn giản là hắn muốn trải nghiệm những điều mới mẻ ở phương Bắc, muốn khám phá xem hương vị của các cô gái phương Bắc như thế nào. Nhìn dáng vẻ lười nhác của Trương Dịch khi nằm trên ghế sofa, người quản lý khách sạn lập tức ân cần lên tiếng, "Tổng giám đốc Trương, ngài có yêu cầu gì có thể gọi cho bộ phận tiếp tân bất cứ lúc nào. Số của ngài sẽ được kết nối trực tiếp với tôi đảm bảo sẽ đáp ứng mọi nhu cầu của ngài kịp thời." Người quản lý khách sạn hơn 40 tuổi, mặc bộ vest lịch sự, tóc được vuốt gel trải ngược một cách gọn gàng. Ở những nơi như thế này, làm quản lý không chỉ cần ngoại hình ưa nhìn mà còn phải có khả năng xử lý tình huống tốt. Nếu không, rất dễ làm giảm uy tín của khách sạn. Trương Dịch hơi động lòng, định nói, anh có thể tìm vài cô gái tốt đến đây không? Nhưng nghĩ đến đó, hắn ngưng lại. Nói đùa gì chứ, dịch vụ phòng trọ này, có hay không thì Trương Dịch không nghi ngờ. Nhưng loại phụ nữ này giờ hắn lại không mấy hứng thú. Người thực sự giàu có thường không tự mình đi mua sắm, họ thậm chí chẳng cần tự lái xe, chứ đừng nói đến chuyện tự lên xe buýt. Và lại, loại chuyện này cũng không tiện để quản lý khách sạn biết. Nếu hắn ta biết, lỡ có lúc nào đó thông tin này lộ ra ngoài, Trương Dịch cũng muốn giữ chút thể diện. Để người khác biết hắn tìm dịch vụ phòng, chẳng phải bị cười đến rụng răng sao. Vì vậy, tốt nhất là chờ cơ hội. Sau đó, có thời gian hắn sẽ đi dạo quanh những trường đại học nổi tiếng của Bắc Kinh, chẳng hạn như Học viện Điện ảnh và Truyền hình, tự mình tìm một vài người đẹp về thưởng thức. Không có việc gì, anh cứ ra ngoài trước đi, tôi muốn nghỉ ngơi một chút, Trương Dịch nói. Người quản lý khách sạn lập tức cười nói, được rồi, nhưng chúng tôi biết tổng giám đốc Trương xa xôi mà đến, rất vất vả, nên đã sắp xếp 2 nhân viên đặc biệt để phục vụ ngài. Nếu ngài muốn du ngoạn Bắc Kinh, các cô ấy có thể làm hướng dẫn viên cho ngài. Nói rồi, người quản lý khách sạn vỗ tay. Lập tức từ ngoài cửa bước vào 2 cô gái trẻ. Họ vừa bước vào, cả căn phòng dường như sáng bừng lên. Không phải vì điều gì khác,
mà bởi làn da trắng như sứ của các cô ấy dưới ánh đèn càng trở nên nổi bật. Trương Dịch quay đầu lại, ánh mắt thoáng sáng lên. Hai cô gái này trông thật quyến rũ, một cô có mái tóc đen dài suôn mượt thả xuống tận lưng, làn da trắng mịn như bơ. Khuôn mặt nhỏ nhắn trái xoan cùng đôi mắt long lanh như biết nói dường như muốn cuốn hút Trương Dịch ngay từ cái nhìn đầu tiên. Vóc dáng chữ S hoàn hảo khiến người ta không khỏi nghi ngờ rằng có phải cô ấy được tạo ra để trở thành một kiệt tác. Cô gái còn lại thì nhỏ nhắn dễ thương, cao khoảng 1m50, gương mặt bầu bĩnh cùng đôi mắt to tròn khiến người ta không khỏi yêu mến. Đôi chân trắng nõn thon nhỏ trông như chỉ cần hơi mạnh tay cũng có thể khiến chúng tan vỡ. Một người là nữ thần gợi cảm, người kia là tiểu loli dễ thương, hai phong cách hoàn toàn khác biệt này khiến Trương Dịch không khỏi thích thú. Xét về nhan sắc và vóc dáng, họ hoàn toàn không thua kém gì những cô hầu gái trong nhà hắn. Trương Dịch nhìn chăm chú hai cô gái vài giây, sau đó quay sang người quản lý khách sạn ra hiệu. Người quản lý khách sạn nhanh chóng bước tới, cúi đầu, "Tổng giám đốc Trương, ngài có dặn dò gì không?" "Là, còn Jin sao?" Trương Dịch ghé vào tai hắn ta hỏi nhỏ. Người quản lý khách sạn mỉm cười, "Tất nhiên rồi. Tôi sao dám lấy những thứ đã qua sử dụng để lừa ngài, Tổng giám đốc Trương." Hắn ta quay đầu nhìn hai cô gái, sau đó hướng về Trương Dịch với một ánh mắt đầy ẩn ý. Hai cô này đều là sinh viên của Học viện Điện ảnh và Truyền hình Bắc Kinh. Trong đợt tuyển chọn lần này, hai cô ấy có chất lượng tốt nhất, nên tôi đặc biệt giữ lại cho ngài. Nghe đến đây, Trương Dịch lập tức hiểu rõ. Đại hội Internet toàn quốc lần này đã thu hút rất nhiều ông lớn từ khắp cả nước tụ hội về Bắc Kinh. Mọi người đều là đàn ông, hiểu thì tự khắc sẽ hiểu, 2 tuần diễn ra sự kiện chắc chắn không thể thiếu các hoạt động giải trí đi kèm. Còn các nữ sinh ở các trường đại học, đặc biệt là Học viện Điện ảnh, cũng muốn nhân cơ hội này để tiếp cận các đại gia. Một số thì vì tiền, một số vì những mục tiêu khác, chẳng hạn như những cô gái học diễn xuất muốn tìm một đại gia có thể giúp họ bước vào showbiz. Trương Dịch gật đầu, anh rất biết cách làm việc. Người quản lý khách sạn lập tức cười, chỉ cần Tổng giám đốc Trương vui vẻ là tốt rồi. Vậy ngài nghỉ ngơi đi, tôi sẽ không làm phiền. Nói xong, hắn ta bước ra khỏi phòng, trước khi đi còn liếc nhìn hai cô gái với ánh mắt ám chỉ. Hai cô gái nhìn nhau, ánh mắt thoáng chút hồi hộp, nhưng nhiều hơn là sự phấn khích. Lần này, họ đến đây vừa để kiếm thêm thu nhập trong kỳ nghỉ hè, vừa để kết nối với các đại gia trong giới kinh doanh. Trước khi đến, họ đã lo lắng rằng chủ nhân căn phòng này có thể là một ông chú đầu hói, bụng phệ, hoặc thậm chí là một ông già tóc bạc đeo răng giả. Nhưng không ngờ, người trước mặt lại là một đại soái ca. Không những thế, theo lời người quản lý khách sạn, hắn chính là người giàu nhất nước, tổng giám đốc tập đoàn Thịnh Thế, Trương Dịch huyền thoại. Ngay lập tức, mọi lo âu và cảm giác tự ti của họ tan biến. Hai cô gái mỉm cười, bước về phía Trương Dịch với ánh mắt đầy mong đợi. 2 giờ sau, Trương Dịch chỉnh tề trong bộ quần áo mới, bước ra khỏi phòng. Bên ngoài cửa, Lưu Tử Hào cùng một vài vệ sĩ khác đang canh gác, ánh mắt luôn cảnh giác quan sát xung quanh. Họ đều là những cựu binh đặc chủng, được tuyển chọn từ hơn ngàn ứng viên của công ty Bảo An Chiến Long, với nghiệp vụ năng lực thuộc hàng nhất lưu. Việc Trương Dịch lần này đến Bắc Kinh mà không dẫn theo bất kỳ em gái nào, thay vào đó chỉ mang theo nhóm bảo vệ này đã nói lên sự quan trọng của chuyến đi. Thấy Trương Dịch bước ra, cả nhóm người lập tức cúi đầu chào. Lưu Tử Hào là người đã theo Trương Dịch lâu nhất, nên không câu nệ như những người khác, gương mặt đầy vẻ hài hước hỏi, "Công tử, cảm giác thế nào?" Trương Dịch vừa gài nút áo, vừa liếc nhìn Lưu Tử Hào với một nụ cười ý vị sâu xa. Nghe nói phương Bắc thường khô hanh, nhưng con gái ở đây lại mịn màng, chẳng có chút nào gọi là khô ráo cả. Lưu Tử Hào lập tức nhanh miệng nịnh nọt, đó là vì công tử quá đẹp trai, sức hút không gì sánh nổi, khiến các cô gái đều phải tan chảy thôi. Trong phòng, hai cô gái trẻ vẫn còn nằm trên giường chưa thể dậy được. Không phải họ không muốn, mà do cả hai quá kiệt sức. Chút nữa cho người mang đến thuốc giảm đau và thuốc hạ sốt cho họ. Trương Dịch nói một cách thản nhiên, nhưng cũng không kém phần quan tâm. "Vâng, công tử yên tâm, chúng tôi sẽ lo liệu chu đáo." Lưu Tử Hào gật đầu. Trương Dịch đến Bắc Kinh, tất nhiên không thể bỏ qua cơ hội đi dạo xung quanh. Dù sao hội nghị chính thức chỉ bắt đầu vào ngày mai, hôm nay ở khách sạn cũng chẳng làm gì cả. Xuống tầng dưới, Lưu Tử Hào cùng phục vụ viên đã thông báo về việc chuẩn bị thuốc cho hai cô gái kia. Một vài nhân viên phục vụ, nhất là những nữ nhân viên, ánh mắt đều đầy vẻ ngưỡng mộ. Không sai, họ rất ngưỡng mộ hai cô gái đó. Bởi vì được ở bên cạnh một người đàn ông vừa đẹp trai vừa giàu có như Trương Dịch, đó là giấc mơ của không ít người phụ nữ. Quản lý khách sạn cũng nhanh chóng chạy tới, cười niềm nở hỏi, "Tổng giám đốc Trương, ngài có hài lòng với mọi thứ không?" "Cũng ổn thôi, giống như thưởng thức đặc sản Bắc Kinh, thử qua thì thấy khá ngon." Trương Dịch nhẹ nhàng gật đầu, rồi nháy mắt với quản lý. "Nhưng anh có thể thu xếp cho các cô ấy rời đi. Tôi đã cho mỗi người 500.000 đồng, không cần họ quay lại nữa."
Quản lý khách sạn hơi ngạc nhiên, hai cô gái kia đều là những người mà hắn ta đã lựa chọn kỹ càng để phục vụ Trương Dịch, không phải hàng bình thường, lại có ngoại hình và vóc dáng thuộc hàng bậc nhất. Ban đầu, quản lý định để họ ít nhất cũng ở lại bên Trương Dịch một thời gian. Không ngờ hắn chỉ muốn gặp một lần rồi thôi. Lưu Tử Hào nhìn thấu ý nghĩ của người quản lý, tiến tới cười nói, được rồi, quản lý. Những cô gái như thế này, ông chủ của chúng tôi có đến 60 người rồi. Bạn gái chính thức của anh ấy đều là những mỹ nhân tầm cỡ tiên nữ. Ông nghĩ những người này anh ấy sẽ để mắt sao? Ông chủ của chúng tôi chỉ muốn nếm thử chút mới mẻ thôi. Quản lý lập tức nhớ tới bạn gái của Trương Dịch, trong đó có siêu sao nổi tiếng khắp Giang Nam, Ba. So sánh với Ba, hai cô gái kia thật sự không đáng nhắc đến. Hắn ta gật đầu hiểu chuyện, cười nói, Tổng Giám đốc Trương yên tâm, tôi hiểu rồi, tôi sẽ thu xếp ổn thỏa. Mỗi cô gái kiếm được 500.000 đồng chỉ sau một đêm, với họ là một khoản tiền rất lớn. Các quy định của nơi này đã được quản lý thông báo trước, và họ cũng không dám dựa vào việc từng qua lại với Trương Dịch mà tung hô hay kể lể ra ngoài, nếu không muốn gặp rắc rối. Chỉ có điều, quản lý biết chắc rằng trong lòng hai cô gái kia sẽ cảm thấy rất tiếc nuối. Bởi vì Trương Dịch nổi tiếng với việc chiều chuộng bạn gái. Sau khi Ba và Trương Dịch công khai mối quan hệ, nhiều người đã tìm hiểu sâu về câu chuyện của hai người. Kết quả là phát hiện ra Trương Dịch đã thành lập riêng một công ty truyền thông giải trí cho Ba và đầu tư hàng trăm triệu để giúp cô ra mắt thành công. Một người đàn ông như thế, phụ nữ nào mà không muốn có làm bạn trai. Nhưng đâu phải ai cũng có được may mắn như Ba. Trương Dịch mặc bộ đồ thoải mái, đội mũ lưỡi chai và kính râm, chuẩn bị đi ra ngoài dạo chơi một chút trước khi hội nghị chính thức bắt đầu. Lúc này, từ phía đại sảnh có một người vội vã chạy tới, mặt mũi đầy nhiệt tình, hô lớn, Tổng Giám đốc Trương, xin chờ chút. Bước chân của Trương Dịch ngay lập tức dừng lại. Hắn quay đầu nhìn lại và thấy đó là một người đàn ông trẻ khoảng hơn 30 tuổi. Hắn ta mặc một bộ đồ thời trang với phong cách thể thao, đi giày thể thao AJ phiên bản giới hạn. Trên gương mặt là nụ cười rạng rỡ, cộng với bộ ria nhỏ trên cằm, tạo cho người đối diện một cảm giác tinh thần sôi nổi. Lưu Tử Hào lập tức bước lên chặn trước Trương Dịch. Xin dừng bước. Người đàn ông trẻ bị chặn lại nhưng vẫn giữ nụ cười, nhìn về phía Trương Dịch và giải thích, Tổng Giám đốc Trương, tôi là Từ Bình, Tổng Giám đốc của Kinh Ngưu Võng, và tôi là một fan cứng của ngài. Quản lý khách sạn vội vàng bước tới, lo sợ Lưu Tử Hào sẽ động tay động chân nên nhanh chóng giải thích, Tổng Giám đốc Trương, đây là một doanh nhân trẻ tại Bắc Kinh, anh Từ Bình. Anh ấy nghe danh ngài nên mong muốn có thể gặp mặt một lần. Sau đó, hắn ta quay sang Từ Bình và nói, Tổng Giám đốc Từ, tôi đã nói với ngài trước đó rồi, muốn gặp Tổng Giám đốc Trương thì cần phải hẹn trước. Những người khác đều đã đi rồi, sao ngài vẫn còn ở đây? Thì ra tin tức Trương Dịch đến Bắc Kinh đã nhanh chóng lan truyền. Mặc dù hắn giữ kín đáo, nhưng khi mà đại hội Internet sắp diễn ra, tất cả những người đến đây đều không phải là người bình thường, ai cũng có những nguồn tin riêng của mình. Và dù Trương Dịch có muốn kín đáo thì hành động của hắn vẫn dễ dàng bị phát hiện, nhất là khi đang ở tại khách sạn Express Davis này. Một vài người đã đến để xin gặp Trương Dịch, nhưng do không đủ thân phận nên không thể vượt qua cửa của Lưu Tử Hào, đành để lại lời chào rồi ra về. Nhưng Từ Bình, sau khi biết Trương Dịch đang ở đây, đã quyết định ngồi ngay tại sảnh khách sạn để đợi hắn. Và không ngờ hắn ta lại thực sự gặp được Trương Dịch. Tổng Giám đốc Trương, tôi thật sự là fan lớn của ngài, có thể mời ngài một ly được không? Từ Bình lên tiếng, giọng nói đặc sệt thổ âm Bắc Kinh, không lẫn vào đâu được, phong thái cởi mở của người dân địa phương cũng dễ dàng nhận ra. Trương Dịch nhìn hắn ta, không khỏi cảm thấy hơi kinh ngạc. Một ông chủ trẻ như vậy, phong cách lại quá hồn nhiên. Nhưng mà, nghĩ lại thì chính Trương Dịch cũng chẳng có tư cách để đánh giá người khác. Nguyệt Thần, giúp tôi tra thông tin người này. Trương Dịch lặng lẽ liên lạc với Nguyệt Thần. Đã thu thập thông tin về Từ Bình như sau. Từ Bình, nhà sáng lập và tổng giám đốc của Kinh Ngưu Võng, sinh năm 1985. Kinh Ngưu Võng đã lên sàn chứng khoán với giá trị thị trường 228 tỷ đồng. Trong đầu Trương Dịch lướt qua các thông tin cơ bản về người này, trong ánh mắt không khỏi lóe lên một tia kinh ngạc. Không ngờ người này lại là tổng giám đốc của một công ty có giá trị thị trường hơn 200 tỷ đồng. Đúng là không thể chỉ nhìn bề ngoài mà đánh giá con người. Sau khi xác nhận thân phận của Từ Bình, Trương Dịch ra hiệu cho Lưu Tử Hào lui xuống một bên. Từ Bình, đúng không? Rất vui được gặp anh. Trương Dịch mỉm cười. Từ Bình tiến đến trước mặt Trương Dịch, đôi mắt ánh lên sự phấn khích đến mức khiến người ta không khỏi nghi ngờ về giới tính của hắn ta. Trương Dịch, tôi rất ngưỡng mộ ngài, phải nói rằng tôi là fan số 1 của ngài. Lần này nghe nói có đại hội Internet, tôi biết chắc ngài sẽ đến. Thật sự may mắn khi cuối cùng cũng được gặp ngài. Từ Bình nói, tay bắt tay Trương Dịch nhưng không chịu buông ra. Ha ha, rất vui được gặp anh, gần đây tôi khá bận, nếu có chuyện gì, chúng ta nói chuyện sau được không? Trương Dịch hơi khó xử trước sự nhiệt tình quá mức của Từ Bình.
Nếu người đang trước mặt là một cô gái dễ thương như vậy thì khác, Trương Dịch sẽ chẳng ngại ngần mà tìm hiểu sâu hơn. Nhưng đằng này lại là một gã đàn ông để ria mép, đôi mắt sáng rực nhìn mình với ánh mắt hâm mộ, Trương Dịch thật không biết nên phản ứng thế nào. Nghe thấy lời nói có phần lạnh nhạt của Trương Dịch, Từ Bình dường như nhận ra mình đã hơi quá mức nhiệt tình. Dù rất ngưỡng mộ Trương Dịch, nhưng dù sao đây cũng là lần đầu tiên hai người gặp nhau, quá nhiệt tình chắc chắn sẽ khiến người ta không thoải mái. Xin lỗi, tôi hơi kích động, anh đừng trách, tính tôi là vậy, rất chân thành. Tôi mà thích ai là thích hết mình, mà không ưa ai thì cũng chẳng bao giờ tỏ ra tốt đẹp, Từ Bình giải thích với giọng điệu thoải mái. Trương Dịch không hẳn chán ghét Từ Bình, trong ấn tượng của hắn, nhiều người ở Bắc Kinh thực sự có kiểu tính cách thẳng thắn như vậy. Đàn ông khí chất đầy mình. Lần sau gặp lại nhé, Trương Dịch muốn đi tiếp. Từ Bình biết mình không thể tiếp tục làm phiền Trương Dịch. Dù sao đây cũng là người giàu nhất nước, người đứng đầu trong ngành thương mại điện tử, mỗi phút của hắn đáng giá hàng triệu đô. Tổng giám đốc Trương, tôi rất quen thuộc với Bắc Kinh. Nếu anh muốn đi đâu chơi thì cứ bảo tôi nhé, cả thành phố này không có nơi nào tôi chưa từng tới, Từ Bình nói với vẻ tự hào. Nghe thấy vậy, bước chân của Trương Dịch bỗng dưng khựng lại. Hắn nhìn Lưu Tử Hào, cả hai người đều có cùng một suy nghĩ. Tối nay, họ dự định đi khám phá những hội quán cao cấp của Bắc Kinh, chẳng hạn như Thiên Thượng Nhân Gian nổi tiếng. Nhưng cả hai đều không biết rõ địa chỉ và chắc chắn cần một người dẫn đường. Từ Bình xuất hiện quả là đúng lúc. Trương Dịch từ từ quay lại, mỉm cười với Từ Bình. Tôi rất hứng thú với văn hóa Bắc Kinh, muốn có dịp khám phá sâu hơn về thành phố này. Nếu anh rảnh, có thể dẫn tôi đi dạo một chút không? Tôi đặc biệt thích các kiến trúc cổ, nhất là những con ngõ hẹp và độc đáo ở đây. Ngõ 7 đầu hay 9 đầu thì sao nhỉ? Từ Bình lập tức nhảy lên vui mừng, đôi mắt sáng còn hơn cả những viên đá quý. Chỉ cần nghe Trương Dịch nói vậy, hắn ta biết mình đã gặp được người bạn tâm giao. Trùng hợp thật, tổ tiên nhà tôi đã ở đây từ lâu đời rồi. He he, nhà tôi gốc từ Diệp Hách Na Lạp, sau này đổi họ thành Từ. Anh có thể hỏi thăm, nhà lão Từ trong ngõ cờ chính là nhà chúng tôi. Kính trọng đã lâu, Trương Dịch gật đầu, mỉm cười. Tôi cũng từng nghe nói, Bắc Kinh phồn hoa lộng lẫy, như thiên đường giữa nhân gian. Tôi vẫn luôn tò mò muốn xem thực tế ra sao. Trương Dịch tiếp lời. Ồ, thật sao? Vậy thì để tôi dẫn anh đi tham quan một vòng. Từ Bình hào hứng đáp. Là những người trẻ tuổi, đôi khi chỉ cần vài lời cũng đủ hiểu nhau. Từ Bình không ngờ rằng thần tượng của mình, người giàu nhất cả nước, vừa đến Bắc Kinh đã muốn đi lang thang. Điều này khiến Từ Bình rất phấn khích, vì hắn ta vốn là một người tính cách phóng khoáng, thích những người có cùng sở thích như vậy. Trương Dịch như thế này mới đúng là bản sắc đàn ông. Và thế là, mặc dù mới gặp nhau lần đầu, nhưng hai người nhanh chóng tìm được điểm chung và cùng nhau đi dạo một vòng qua các sàn đêm của Bắc Kinh. Cả nước đang chuẩn bị cho Đại hội Internet, lần này khoảng cách giữa hai lần tổ chức chỉ vỏn vẹn 1 năm. Khoảng thời gian ngắn ngủi này khiến nhiều ông lớn trong giới kinh doanh và công nghệ ngửi thấy một mùi vị khác thường. Những người nhạy bén với tin tức đã sớm cảm nhận có điều gì đó xảy ra. Trương Dịch là người luôn vô tư, ít để ý đến các diễn biến chính trị và kinh tế. Nhưng đối với những thương nhân và nhà khoa học, tình hình trong nước và quốc tế đều rất quan trọng. Với những người làm kinh doanh, bất kỳ biến động nào trong hay ngoài nước cũng có thể mang đến những cơ hội mới hoặc những rủi ro lớn, từ đó ảnh hưởng trực tiếp đến sự phát triển của doanh nghiệp họ. Một thương nhân xuất sắc nếu không nắm bắt được xu hướng sẽ rất khó để công ty mình lớn mạnh và duy trì sự ổn định lâu dài. Tại Phi Vân Các, một trong những địa điểm đại diện của Bắc Kinh cho các cuộc họp quan trọng của giới chức cấp cao. Hôm nay, vài nhân vật có ảnh hưởng lớn nhất tại Bắc Kinh, thậm chí cả nước, đã có mặt tại đây. Có mặt tại phòng họp là người phụ trách của 3 bộ phận quan trọng: khoa học công nghệ, Sử Sâm Minh, thương mại Hạ Đồng Phương và an ninh thông tin, Lục Kiến Phi. 3 bộ này lần lượt phụ trách phát triển công nghệ mạng, thương mại điện tử và an ninh thông tin trên Internet. 3 vị này chính là những người đứng đầu ban tổ chức Đại hội Internet toàn quốc năm nay. Đặc biệt, năm nay, trọng tâm được đặt lên vai khoa học công nghệ, nên chủ đề chính của hội nghị sẽ hướng đến phát triển công nghệ. Hiện tại, cả 3 người ngồi trong một phòng họp của Phi Vân Các, ai nấy đều ngồi ngay ngắn, trông như những học sinh nhỏ chăm chú nghe giảng. Người có thể khiến 3 vị này nghiêm túc như vậy, chính là người đang ngồi ghế chủ tọa, một người đàn ông lớn tuổi mặc áo kiểu Tôn Trung Sơn, tóc đã điểm bạc. Ông ta có thân hình gầy gò, nhưng nụ cười hiền từ và cử chỉ hòa ái lại khiến người khác cảm thấy thân thiện. Ngày mai là Đại hội Internet toàn quốc sẽ chính thức khai mạc. Liên quan đến chủ đề lần này, về cơ bản đã định xong. Hôm nay gọi các anh đến đây không phải vì những điều khác, mà là vì phía bên Mỹ lại đang làm khó. Tôi nghĩ các anh cũng đã nghe về việc này, người đàn ông lớn tuổi lên tiếng. 3 người phụ trách gật đầu, khuôn mặt nghiêm nghị. Ngay buổi sáng nay, phía bên Mỹ đã chính thức có thông báo. Trước đó,
tập đoàn Google vốn từng ngỏ ý rằng có thể sẽ thu phí bản quyền hệ điều hành Android, đã chính thức thông báo rằng từ tháng 1 năm sau sẽ bắt đầu thu phí từ tất cả các công ty sử dụng hệ điều hành Android ở khu vực này. Phí bản quyền là 10 đô la Mỹ cho mỗi thiết bị di động. Không chỉ vậy, trong vòng 2 giờ sau đó, tập đoàn Qualcomm, tập đoàn công nghệ hàng đầu thế giới trong lĩnh vực chip xử lý, cũng ra thông báo rằng họ sẽ cắt giảm 50% lượng chip cung ứng cho khu vực này từ năm sau. Điều này có nghĩa là những quốc gia vốn phụ thuộc rất nhiều vào chip và hệ điều hành từ Mỹ sẽ phải chịu một cú sốc lớn. Ngành công nghệ của khu vực này dù đã có những bước phát triển vượt bậc trong những năm qua, nhưng rõ ràng vẫn còn khoảng cách lớn so với Mỹ. Nếu có thêm 2-3 thập kỷ nữa, khoảng cách này có thể được thu hẹp. Nhưng lúc này, phía Mỹ đã nhận thấy mối đe dọa từ sự phát triển nhanh chóng của khu vực này và đang tìm cách đối phó. Hệ thống Android chúng ta đã sử dụng vài chục năm luôn được cung cấp miễn phí. Bây giờ họ đột nhiên đòi thu phí, rõ ràng đây là động thái muốn gây áp lực lên chúng ta. Dù tình hình này có ảnh hưởng lớn, nhưng chúng ta vẫn có phương án thay thế. Tuy nhiên, để thay thế hoàn toàn và có tính bền vững thì không dễ dàng. Các lãnh đạo bộ phận ào ào lên tiếng. Các anh đã có kế hoạch gì chưa? Ông Lý nở một nụ cười, hướng ánh mắt về ba người họ, như muốn biết họ dự định giải quyết vấn đề này như thế nào. Sử Sâm Minh nghĩ một lúc rồi nói, khoa học kỹ thuật Huawei đã và đang phát triển hệ thống của riêng mình trong những năm qua. Đến giờ, cũng đã có một số kết quả nhất định. Chúng ta đều biết ngày này sẽ đến, ngày mà họ trở mặt. Nếu đã đến lúc này, vậy thì chúng ta nên đẩy mạnh sử dụng hệ thống nội địa. Điều này cũng có thể giúp tăng tốc độ phát triển hệ thống tự chủ của chúng ta. Ồ, hệ thống của Huawei đã đủ hoàn thiện để sử dụng rồi sao? Ông Lý tò mò hỏi. Sử Sâm Minh vội vàng đáp, đúng vậy, với vị thế là một trong những công ty nắm giữ công nghệ tiên tiến nhất trong nước, Huawei luôn có những thành tựu đáng kể trong lĩnh vực này. Ông Lý không cần lo lắng, vấn đề hệ thống chỉ là chuyện nhỏ. Nghe Sử Sâm Minh nói, Hạ Đồng Phương và Lục Kiến Phi bên cạnh liếc nhìn nhau nhưng không nói gì thêm. Thực tế là hệ thống của Huawei hiện tại vẫn đang trong giai đoạn nghiên cứu và vẫn còn một khoảng cách khá lớn về độ thân thiện người dùng và tính ổn định so với Android hay iOS. Bất kỳ ai am hiểu về kỹ thuật đều hiểu rằng, trong thời gian ngắn, dù hệ thống này có thể đưa vào sử dụng cũng chưa thể so bì với hai hệ thống lớn trên. Nhưng dù sao họ cũng không thể công khai chỉ ra điều này. Hiện nay, trong lĩnh vực công nghệ cao cấp, Hoa Hạ vẫn đang có khoảng cách đáng kể so với các quốc gia phương Tây. Hệ thống của Huawei có thể được phát triển đến mức nào không quan trọng, điều cần thiết là nó phải là một giải pháp đối phó tạm thời trong tình hình hiện tại. Khoa học kỹ thuật là lực lượng sản xuất hàng đầu. Những năm qua, chúng ta không ngừng đẩy mạnh đầu tư vào nghiên cứu khoa học và đã đạt được nhiều thành tựu quan trọng. Các anh không cần quá bi quan, mọi chuyện sẽ tốt lên. Trong các cuộc họp sắp tới, tôi sẽ đề xuất gia tăng đầu tư cho nghiên cứu khoa học. Chúng ta phải làm tất cả để đưa Hoa Hạ lên hàng ngũ cường quốc khoa học kỹ thuật. Cho dù là doanh nghiệp nhà nước hay tư nhân, chỉ cần có phương pháp khả thi để giải quyết vấn đề, dù chỉ là một chút hy vọng, chúng ta sẽ dành mọi chính sách hỗ trợ. Chúng ta nhất định phải vượt qua giai đoạn khó khăn này. Giọng nói của ông Lý toát lên sự kiên quyết, nghiêm nghị và đầy quyết tâm. Ba vị lãnh đạo nhìn nhau, trong lòng cảm thấy xúc động. Đúng vậy, mặc dù hiện tại đang đối mặt với rất nhiều khó khăn, nhưng cũng cho thấy tốc độ phát triển của đất nước rất nhanh, khiến người khác phải ghen tị. Hãy nghĩ lại cách đây 20 năm, khi họ phải đối mặt với những vấn đề phong tỏa công nghệ còn nghiêm trọng hơn gấp trăm lần so với hiện tại. Có thử thách, họ phải đối mặt với thử thách. Có lẽ lần này việc Mỹ phong tỏa công nghệ cũng không phải là một điều xấu. Chỉ cần vượt qua được giai đoạn khó khăn này, họ sẽ có cơ hội nắm giữ công nghệ cốt lõi, bao gồm cả chip và hệ thống Internet tự chủ. Nhưng, vượt qua được cửa ải lần này quả thực không hề dễ dàng. Tình hình thế giới thay đổi khó lường, các quan chức cấp cao tại Bắc Kinh đều đau đầu trước thông báo mới từ Mỹ. Tuy nhiên, với Trương Dịch, lúc này hắn lại rất thư thái. Hắn đang cùng Từ Bình, một người quen mới từ Bắc Kinh, đi dạo và khám phá những điểm đến thú vị trong thành phố. Sau cuộc trò chuyện trước đó, Từ Bình cũng cởi mở kể về xuất thân của mình cho Trương Dịch. Không phải là khoác lác, trong gia đình hắn ta quả thực có dòng dõi quý tộc. Ông nội của Từ Bình từng lớn lên trong một khu đại viện nổi tiếng tại Bắc Kinh, nhà có tới 2 khu tứ hợp viện tại khu phía Tây. Gia đình hắn ta có thể coi là một điển hình cho khái niệm nhị đại giàu có, nổi danh. Lớn lên, nhờ tài chính và các mối quan hệ gia đình, Từ Bình quyết định lập nghiệp. Một phần vì đam mê, một phần vì muốn tạo dựng sự nghiệp, và cuối cùng, hơn 30 tuổi, hắn ta đã đạt được thành công nhất định. Hắn ta là người sáng lập của Kinh Ngưu Võng, một nền tảng giao dịch các vật dụng và hàng hóa thú vị, chủ yếu phục vụ sở thích cá nhân của người Bắc Kinh. Những năm gần đây, nhờ sức mạnh của Internet, công ty cũng đã mở rộng sang mảng thương mại điện tử, thậm chí mở cửa hàng trên nền tảng Taobao. Nói đến Kinh Ngưu Võng, các mặt hàng ở đó vô cùng đa dạng. Từ đồ cổ, công cụ, đến những hạt hồ đào, chân châu, lồng chim,
đồ chơi. Miễn là những thứ liên quan đến sở thích, có thể tìm thấy ở đó. Từ Bình cười nói rằng hắn ta thích chơi và sưu tầm từ nhỏ, nên mở công ty cũng chỉ để tiện cho mình và bạn bè có nơi trao đổi đồ đạc. Không ngờ cuối cùng, công việc này lại phát triển thành một sự nghiệp lớn. Trương Dịch chỉ mỉm cười nhạt, nghe những lời đó. Thường những người thành công thực sự luôn khiêm tốn, thường đổ thành công của mình cho may mắn hay tình cờ. Nhưng Trương Dịch cũng là một doanh nhân và là người sáng lập của nền tảng thương mại điện tử lớn nhất cả nước, nên hắn hiểu rằng những lời khiêm tốn đó chỉ là khách sáo mà thôi. Việc phát triển một công ty như Kinh Ngưu Võng với giá trị thị trường hơn 200 tỷ đồng không phải là chuyện đơn giản và chắc chắn không phải chỉ do chơi cho vui. Nếu không có đủ sức mạnh giao tiếp, năng lực kinh doanh và tài chính vững vàng, không thể đạt được bước đi xa như vậy. Hai người ngồi trên xe, hướng đến Thiên Thượng Nhân Gian. Anh đến Bắc Kinh tìm tôi, quả thực là tìm đúng người. Nếu anh muốn nói về làm ăn hay thương mại, tôi không dám khoe khoang trước mặt anh. Nhưng nếu nói đến chơi, thì tìm khắp Bắc Kinh, tôi đứng thứ hai thì không ai dám nhận đứng thứ nhất. Trong chiếc Lincoln, Trương Dịch ngồi ở hàng ghế sau, phía trước là Lưu Tử Hào tự lái, còn Từ Bình ngồi ở ghế phụ chỉ đường. Hắn ta nói chuyện rất hoạt bát, xe di chuyển được hơn nửa tiếng, nhưng miệng hắn ta không ngừng lại một chút nào. Từ ra, sao trạm đầu tiên lại là Tam Lý Đồn, không phải là Thiên Thượng Nhân Gian sao? Lưu Tử Hào hỏi. Hắn ta đã nhắm Thiên Thượng Nhân Gian từ khi biết mình sẽ đến Bắc Kinh, trong lòng cứ mong chờ được cùng Trương Dịch ghé thăm một lần. Chỉ có điều, chỗ đó chi phí quá đắt đỏ, người bình thường khó mà vào được, nên hắn ta chỉ có thể hy vọng được Trương Dịch dẫn đi. Nghe Lưu Tử Hào hỏi, Từ Bình cười lắc đầu, biểu lộ một vẻ mặt như muốn nói, cậu còn non lắm. Thiên Thượng Nhân Gian đúng là không tồi, nhưng đó chỉ là nơi dành cho những người tầm thường thôi. Với người như Tổng Giám đốc Trương, đến đó chưa chắc đã cảm thấy thú vị. Nếu thật sự muốn chơi, Tam Lý Đồn mới là nơi có nhiều điều vui vẻ hơn. Nghe vậy, trong mắt Trương Dịch không khỏi lóe lên vẻ đồng tình. Câu nói này của Từ Bình quả thực rất đúng. Thiên Thượng Nhân Gian là nơi khiến hắn tò mò, nhưng không phải nơi mà hắn thực sự mong muốn. Đối với người bình thường, nơi đó chủ yếu là nơi tụ họp của những người đẹp, những người tìm đến đó với mong muốn tận hưởng vài niềm vui. Nhưng với một người như Trương Dịch, kiểu phụ nữ nào mà hắn không tìm được, việc đến đó là hoàn toàn không cần thiết. Hắn chỉ hỏi Từ Bình về chỗ đó vì sự tò mò với danh tiếng của nó, muốn xem nơi nổi tiếng này có gì đặc biệt. Nói thẳng ra, tôi cũng tò mò về chỗ đó. Muốn ghé qua xem thử, không biết cái gọi là nơi giải trí hàng đầu ở phương Bắc này có gì đặc biệt, và liệu có gì khác so với những nơi ở phía Nam hay không. Trương Dịch cười đáp. Khi còn ở miền Nam, Trương Dịch đã quen với việc thường xuyên lui tới những nơi tụ tập lớn nhỏ. Cả vùng Giang Nam, nơi nào có tiếng tăm, hắn đều đã từng khám phá. Điều đó khiến hắn trở thành người có kiến thức rộng rãi và không ngại thử thách những điều mới mẻ. Vì thế, khi đến miền Bắc, hắn cũng muốn trải nghiệm sự khác biệt giữa hai miền. Đối với hắn, trải nghiệm các cô gái miền Bắc không chỉ là một sự tò mò, mà còn là một cách để hiểu sâu hơn về văn hóa vùng đất này. Từ Bình nghe được lời đề nghị của Trương Dịch, liền mỉm cười quay đầu, thông qua cửa sổ nhỏ nói với Trương Dịch, Tổng Giám đốc Trương nói vậy thì tôi hiểu rồi. Nhưng bây giờ còn sớm, ít nhất phải đợi đến khi đèn lên, nơi đó mới bắt đầu náo nhiệt. Chẳng hạn như Thiên Thượng Nhân Gian, bên đó tôi có người bạn mở sàn, anh có thể ghé qua chơi một lát, tôi đảm bảo sẽ không khiến anh thất vọng. Từ Bình ngó ra phía sau xe, thấy Trương Dịch ngồi một mình ở hàng ghế sau, bên cạnh trống không, liền nở nụ cười mờ ám, xin lỗi Tổng Giám đốc Trương, nếu tôi biết anh thích như vậy thì đã chuẩn bị trước cho anh rồi. Trương Dịch đang lật dở tạp chí Playboy trong tay, nghe thấy câu nói đó, liền đặt tạp chí xuống. Tôi còn cần anh sắp xếp sao, chỉ là muốn nếm thử chút hương vị đặc trưng thôi mà. Lưu Tử Hào ngồi bên cạnh cũng nói thêm, đúng đấy, anh không biết chứ, nếu hỏi thăm về công tử của chúng tôi ở Thiên Hải thành phố, anh sẽ biết danh tiếng của anh ấy như thế nào. Khụ khụ, Trương Dịch bỗng ho khan một tiếng, Lưu Tử Hào lập tức im bặt. Trong trang viên của Trương Dịch luôn đầy rẫy những mỹ nữ, bên cạnh hắn bạn gái cũng là người này đẹp hơn người kia. Những điều này tuy không phải ai cũng biết, nhưng giới thượng lưu đã lan truyền từ lâu. Đặc biệt sau khi quan hệ của hắn với ba ba bị lộ ra, người ta càng gọi hắn là Tổng Giám đốc Phong Lưu. Từ Bình cười tươi đáp, Tổng Giám đốc Trương thật là thẳng thắn. Tôi rất thích cái phong cách sống của anh, thoải mái, tự do, muốn làm gì thì làm. Không giống những gã già kia, bên ngoài thì giả bộ đứng đắn, nhưng bên trong lại đầy toan tính và tham lam, thật phiền phức. Nói đến đây, hắn ta bỗng chuyển đề tài, đúng rồi, có chuyện này thú vị lắm, để tôi kể cho anh nghe. Anh đã nghe về Hách Hồng Thăng, Tổng Giám đốc của Tử Thần chưa? Trong đầu Trương Dịch thoáng hiện lên thông tin cơ bản về người này. À, có nghe qua, nghe nói hắn ta là người đứng đầu trong ngành thương mại rượu điện tử ở trong nước, hắn ta thế nào? Từ Bình cười nói, lần trước hắn đến Bắc Kinh công tác, một người bạn giới thiệu tôi với hắn ta.
Ban đầu trông hắn ta cũng ra dáng lắm, nhưng đến tối khi tôi đưa hắn ta về khách sạn, hắn ta liền đề nghị tôi tìm giúp vài cô gái kỹ thuật tốt. Anh biết không, một đêm hắn ta thay đến 10 cô gái, nhưng không một ai trụ lại trong phòng hắn ta đủ 5 phút. Nghe đến đây, Trương Dịch không kìm được mà cười lớn. Đúng là một lão sắc lang cứng cựa, tôi nhớ hắn ta cũng đâu còn trẻ, thật là càng già càng táo bạo. Từ Bình cười đắc ý, nhưng anh yên tâm, anh khác xa tên đó. Chút nữa tôi sẽ đưa anh đến một hội sở tư nhân, đảm bảo anh sẽ hài lòng. Trương Dịch nhìn vẻ tự tin của Từ Bình mà khẽ mỉm cười. Các cô gái bình thường khó có thể lọt vào mắt của hắn. Như những ông chú đầy mỡ, có thể họ tìm những cô gái có kỹ thuật tốt, nhưng Trương Dịch thì không bao giờ để ý đến những người không sạch sẽ. Chơi hội sở tư nhân sao? Có vẻ thú vị đấy. Trương Dịch nói, đôi mắt sáng lên vài phần. Nếu là những quán bar hay hộp đêm bình thường, hắn thực sự không hứng thú. Những nơi đó, tốt xấu lẫn lộn, các cô gái ở đó phần lớn không đạt tiêu chuẩn của hắn. Dù sao, chỉ riêng trong trang viên của hắn đã có đến 50 cô hầu gái đẹp như thiên thần. Thường xuyên tiếp xúc với những điều xa hoa như vậy, khẩu vị của Trương Dịch ngày càng cao, những cô gái tầm thường không thể lọt vào mắt xanh của hắn. Nhưng hội sở tư nhân thì lại khác. So với các sàn đêm công khai, hội sở tư nhân có tiêu chuẩn nghiêm ngặt hơn nhiều. Từ khách hàng hội viên đến các cô gái đều được lựa chọn kỹ lưỡng, nếu không sẽ làm mất đi đẳng cấp của hội sở. Nói thật đi, Tổng Giám đốc Từ, anh cứ nói là fan của tôi, nhưng tại sao lại thế? Trương Dịch không tiếp tục truy vấn về hội sở nữa. Hôm nay, hắn ra ngoài chỉ muốn chơi, muốn hiểu thêm về phong tục và con người Bắc Kinh, chứ không phải muốn đi tìm sự giải tỏa. Bởi vậy tâm trạng của hắn rất thoải mái, cũng không quá đặt nặng vấn đề. Từ Bình nghe vậy liền đáp, anh hỏi vì sao à? Chẳng phải vì anh giỏi quá còn gì. Khi nhắc đến chuyện này, Từ Bình trở nên rất hào hứng. Vốn dĩ hắn ta đã là người hoạt bát, chuyện trò không ngừng, nên khi Trương Dịch hỏi, hắn ta liền mở máy hát. Kể từ khi anh dám đối đầu với Amazon và đánh bại họ, tôi đã đặc biệt ngưỡng mộ anh. Phải biết rằng, Amazon là một trong những tập đoàn quyền lực nhất thế giới, vậy mà anh chỉ mất chưa đầy 1 năm đã khiến họ phải rút lui. Điểm này thôi, tôi đã thật sự khâm phục. Chưa kể về sau anh còn đấu với Lục Quế Viên. Ôi, thật là chỉ có anh mới dám làm như vậy. Đối thủ anh chọn đều là những kẻ xương cứng. Lục Quế Viên là một trong những tập đoàn bất động sản hàng đầu trong nước, có tài lực mạnh mẽ và bối cảnh vô cùng phức tạp. Kết quả thì sao? Cũng bị anh xử lý gọn ghẽ. Chỉ cần nhìn hai việc này, anh đã là thần tượng của tôi rồi. Chưa kể đến việc anh phát triển loại dược phẩm chữa bệnh nổi tiếng. Bình thường, ai có thể làm được một trong những việc đó đã đủ để trở thành nhân vật không tầm thường rồi. Thế mà anh làm được tất cả, và cái nào cũng xuất sắc. Tôi thật sự chỉ có thể nói hai chữ, chịu phục. Từ Bình nói rõ lý do vì sao ngưỡng mộ Trương Dịch. Điều này cũng giải thích tại sao Trương Dịch có sức ảnh hưởng lớn đến thế hệ trẻ. Dù hắn chỉ mới xuất hiện trước công chúng chưa đầy 2 năm, nhưng trong khoảng thời gian đó, hắn đã tạo nên quá nhiều kỳ tích. Bất kỳ thành tựu nào của hắn nếu tách riêng ra cũng đủ để ghi danh vào lịch sử kinh doanh. Trương Dịch cười nhẹ, khiêm tốn nói, cũng chỉ là những việc bình thường thôi, cơ bản mà. Mặc dù nói khiêm tốn, nhưng giọng điệu của hắn không có chút nào hạ mình. Trương Dịch biết rõ, những điều hắn làm thực sự rất đỉnh, không cần phải khiêm nhường quá. Tuy nhiên, lúc này, Từ Bình bỗng nhiên thốt ra một câu, nếu anh có thể giải quyết cả vấn đề Bắc Kinh hiện tại thì mới thực sự là thành thần. Câu nói này không lớn nhưng Trương Dịch nghe rất rõ. Hắn nhìn Từ Bình cười, đôi mắt đầy vẻ tò mò và bí ẩn, không biết những lời của Từ Bình có ý gì. Dù sao cũng đang nhàn rỗi, Trương Dịch quyết định hỏi thêm, ồ, anh đang nói đến chuyện gì vậy? Nghe Trương Dịch tiếp lời, Từ Bình cười nói, còn có thể là chuyện gì chứ? Cũng chỉ là cái chuyện đại hội Internet năm nay sắp tổ chức thôi mà. Hắn ta dừng lại một chút, rồi hơi nhíu mày, nhìn Trương Dịch với vẻ hơi ngạc nhiên, Tổng Giám đốc Trương, chẳng lẽ anh thực sự không biết lý do mình đến Bắc Kinh lần này sao? Trương Dịch nhìn biểu cảm của Từ Bình, không khỏi bật cười. Tôi không muốn nói đến những chuyện lằng nhằng đó. Thực ra, tôi chỉ đơn giản là nhận được thư mời từ chính quyền nên đi thôi. Mấy thứ lộn xộn đó, căn bản tôi không hiểu hết. Sao thế, nghe giọng điệu của anh có tin tức nội bộ à? Trương Dịch nhìn Từ Bình với vẻ tò mò. Từ Bình là người gốc Bắc Kinh, ông nội của hắn ta lại là cán bộ nghỉ hưu trong Đại Việt. Tuy Từ Bình không nói rõ, nhưng nhìn cách hắn ta mới chỉ khoảng 30 tuổi mà đã nắm giữ khối tài sản cả trăm tỷ thì có thể đoán ra gia đình hắn ta cũng không phải tầm thường. Việc hắn ta có được một số thông tin nội bộ mà Trương Dịch không biết cũng không phải chuyện gì lạ. Từ Bình có vẻ hơi kinh ngạc, lẩm bẩm nói, không thể nào. Ngay cả chuyện này mà anh cũng không biết sao? Tôi chỉ làm về thương mại điện tử, đúng là liên quan đến Internet, nhưng năm nay lại do Bộ Khoa học và Công nghệ chủ trì, nên tập đoàn của tôi không liên quan mật thiết đến chủ đề này. Thêm nữa, nội lực tập đoàn Thịnh Thế không đủ sâu,
Đây lại là lần đầu tôi tham dự, vì vậy không biết rõ tình hình cũng là điều bình thường. Trương Dịch giải thích. Hắn cười, quay sang Từ Bình, xem ra anh có tin tức nội bộ. Nếu khó nói thì không cần chia sẻ. Dù sao tôi đến Bắc Kinh lần này cũng chỉ để góp mặt thôi. Hội nghị kết thúc, tôi sẽ về ngay. Từ Bình vội nói, không phải là tin tức bí mật gì cả. Những chuyện như thế này với người bình thường thì có thể tạm thời họ không biết để tránh gây hoang mang. Nhưng đối với tầng lớp của chúng ta, biết cũng chỉ là chuyện sớm hay muộn. Từ Bình cúi sát cửa sổ, biểu hiện có chút nghiêm trọng hỏi, anh có xem tin tức hôm nay không? Trương Dịch bình thản nhấc chiếc cốc sứ đắt tiền lên, uống một ngụm cà phê rồi chậm rãi đáp, không. Ai mà lại có thời gian rảnh để xem tin tức chứ? Có thời gian thì dành cho bạn gái hoặc nhân viên trong nhà còn thú vị hơn nhiều. Nhân tiện, Trương Dịch đặc biệt lập ra 2 nhóm chat. Nhóm đầu tiên gọi là nhóm tiểu khả ái của ta, gồm tất cả bạn gái của hắn, ngoại trừ Tô Minh Ngọc. Vì nhóm này chủ yếu để các bạn gái gửi cho hắn những bức ảnh quyến rũ nên hắn không muốn Tô Minh Ngọc tham gia, tránh để cô thấy hắn yêu chiều người khác mà ghen. Tất nhiên, hắn và Tô Minh Ngọc vẫn luôn liên lạc thường xuyên. Nhóm thứ hai gọi là nhóm sủng vật của ta, gồm tất cả người hầu trong trang viên. Mỗi ngày, Trương Dịch sẽ đăng nhiệm vụ trong nhóm để họ hoàn thành, và người nào hoàn thành sẽ được nhận phần thưởng. Cuộc sống của người có tiền dù sao cũng đơn giản và nhàm chán như thế thôi. Nghe Trương Dịch nói không xem tin tức, Từ Bình liền vỗ đùi, bảo sao? Nếu anh xem tin tức thì chắc chắn sẽ đoán ra được vấn đề. Sau khi hàn huyên vài câu, Trương Dịch mở điện thoại lên xem, và trong tin tức hiện tại ngập tràn 2 thông báo lớn từ Mỹ. Đầu tiên là tập đoàn Qualcomm, đối tác quan trọng về chip của Trung Quốc, tuyên bố từ năm sau sẽ giảm 50% số lượng chip cung ứng cho Trung Quốc. Thứ hai là tập đoàn Google, tuyên bố từ ngày 1 tháng 1 năm sau sẽ bắt đầu thu phí sử dụng hệ điều hành Android đối với các thiết bị di động ở Trung Quốc. Cả hai thông báo này được đưa ra cách nhau chỉ 2 tiếng, rõ ràng là một hành động có tính toán từ trước. Hiện tại trên mạng đã trở nên hỗn loạn, người dân bàn tán ầm ĩ. Có những người tỏ ra lo lắng, cho rằng đây là dấu hiệu của sự đối đầu leo thang và có thể dẫn đến những tác động tiêu cực lớn hơn trong tương lai, ảnh hưởng đến đời sống dân sinh. Đặc biệt là thông tin thu phí hệ điều hành Android, điều này chắc chắn sẽ làm giá điện thoại tăng lên. Cũng có người tức giận, mắng chửi Mỹ vô liêm sỉ, dùng loại thủ đoạn này để áp chế Trung Quốc. Họ tuyên bố rằng người dân Trung Quốc sẽ không chịu khuất phục. Một số người với trình độ văn hóa thấp còn trắng trợn tuyên bố rằng nếu không cho sử dụng thì người dân sẽ không dùng nữa. Trương Dịch hiểu rõ tình hình, thở dài một hơi, hóa ra là chuyện này. Bây giờ anh đã hiểu tại sao lần này đại hội Internet lại quan trọng chưa? Từ Bình nói tiếp, tôi đoán bên phía Mỹ cũng biết chúng ta đang tổ chức hội nghị nên mới cố tình tung ra thông tin này vào lúc này, mục đích là muốn làm suy yếu tinh thần của chúng ta, đúng là đám này chơi quá độc. Trương Dịch trừng mắt, nhìn Từ Bình hỏi, chuyện này anh đã biết từ trước rồi à? Từ Bình nhẹ gật đầu, ông chú của tôi làm việc ở Bộ Ngoại giao, nên tôi biết một số chuyện sớm hơn người bình thường một chút. Cuộc chiến ngầm giữa hai bên không phải chỉ mới 1 ngày 2 ngày, thực ra đã có dấu hiệu từ lâu. Phía trên cũng biết điểm yếu của mình đang nằm trong tay người khác, nhưng lại không có biện pháp nào tốt hơn. Dù sao, công nghệ không phải là thứ có thể tạo ra trong ngày 1 ngày 2. Hắn ta lấy ví dụ, như chip chẳng hạn, người ta đã nghiên cứu và phát triển loại công nghệ này gần 100 năm rồi, trong khi chúng ta mới chỉ vừa bắt đầu bước đi. Làm sao mà so sánh được? Chẳng lẽ chúng ta có thể dành vài ngày nghiên cứu là làm ra được chip tiên tiến như của họ? Đó là điều không thể. Trương Dịch im lặng suy nghĩ, hắn đặt chiếc cốc xuống, tay còn lại khẽ gõ lên thành cửa xe, trong đầu bắt đầu tính toán. Từ Bình tiếp tục nói, cho nên, những người đứng đầu bây giờ cũng bắt đầu lo lắng. Chúng ta vẫn chưa hoàn toàn sẵn sàng, còn bên kia lại đột ngột cắt đứt nguồn cung cấp. Điều này chắc chắn sẽ gây ra đả kích lớn đối với các ngành công nghiệp cao cấp. Hơn nữa, lần này họ tấn công 2 hướng, một mặt là giới hạn nguồn cung chip cho các ngành công nghiệp cao cấp, mặt khác là thu phí hệ điều hành để tác động tới ngành tiêu dùng dân sinh. Đúng là họ đã chuẩn bị kỹ càng. Trương Dịch hỏi thêm, chuyện này từ trước đã được tính đến, rằng chúng ta cần có chuỗi sản xuất công nghệ tự chủ, phải phát triển các sản phẩm công nghệ cao của riêng mình. Vậy mà sau nhiều năm, vẫn chưa có thành tựu nào sao? Từ Bình bất đắc dĩ lắc đầu, khó lắm. Công nghệ không phải là việc trồng cây, càng nhiều người tham gia càng tốt, không phải cứ cật lực mà sẽ thu được kết quả. Những thứ này dựa vào nhân tài mũi nhọn, một nhà khoa học đỉnh cao trong lĩnh vực chip còn có giá trị hơn cả hàng triệu người thường. Mà những người như thế phần lớn đều bị thung lũng Silicon thu hút rồi. Nghe Từ Bình bình luận một cách dửng dưng về vấn đề du học sinh và sự chảy máu chất xám, Trương Dịch không khỏi có chút ngạc nhiên. Không đến mức như vậy chứ, tôi nhớ trong nước có nhiều trường đại học hàng đầu thế giới, như Đại học Thanh Hoa và Đại học Bắc Kinh đều nằm trong top 20 thế giới. Hàng năm, các trường của chúng ta tuyển chọn từ hàng triệu thí sinh, toàn là những người giỏi nhất để đào tạo.
Chẳng lẽ những người này không phát huy được hết khả năng của mình ở trong nước sao? Trương Dịch hỏi, giọng pha chút khó hiểu. Từ Bình nghe xong liền lắc đầu, trên mặt hiện rõ sự coi thường. Hai trường đại học đó ư? Đừng nói nữa, Từ Bình nói với vẻ chán nản. Nhìn thấy sự bối rối của Trương Dịch, Từ Bình giải thích, Tổng Giám đốc Trương, anh là người miền Nam, có lẽ chưa hiểu hết được tình hình ở Bắc Kinh. Đại học Thanh Hoa và Đại học Bắc Kinh trước đây thực sự là niềm tự hào của Bắc Kinh. Học sinh tốt nghiệp từ hai trường đó đúng là rồng trong biển người. Nghe có vẻ hơi quá rồi đó, Trương Dịch mỉm cười đáp, cảm thấy những lời Từ Bình nói có chút cường điệu. Thiên Hải cũng có mấy trường đại học hàng đầu cả nước, như Đại học Hải Phong và Đại học Thiên Hải. Vì Thiên Hải là thành phố cảng mở nên việc tiếp xúc với nước ngoài rất nhiều, cũng có rất nhiều du học sinh học ở nước ngoài. Nhưng tỷ lệ đi du học chỉ khoảng 10%, phần lớn vẫn chọn ở lại trong nước để phát triển. Nghe vậy, Từ Bình thở dài, lắc đầu tỏ ra bất đắc dĩ. Tỷ lệ du học ở đây nghiêm trọng như vậy thật đấy, Từ Bình gật đầu. Vì sao lại thế? Trương Dịch cau mày hỏi, nếu như tình hình đúng như những gì Từ Bình mô tả, thì đây quả thực là một vấn đề lớn. Vì Đại học Thanh Hoa và Đại học Bắc Kinh tuyển sinh từ hàng triệu thí sinh, chỉ chọn ra vài nghìn người xuất sắc nhất. Những nhân tài như vậy đáng lẽ phải trở thành nguồn lực then chốt cho cả quốc gia. Không ai biết được, có lẽ do môi trường giáo dục và chính sách của các trường đó thôi, Từ Bình nhún vai. Dù sao, hắn ta cũng không làm việc trong lĩnh vực giáo dục nên không có cái nhìn quá sâu về chuyện này. Trương Dịch trầm ngâm một chút, rồi khẽ cười lắc đầu. Những chuyện như vậy quả thực vượt quá tầm tay của hắn. Nhưng những lời của Từ Bình lại khiến Trương Dịch nảy ra một ý tưởng. Hắn bắt đầu nghĩ đến việc đưa các công nghệ từ xưởng Đại Hạ Vịnh vào trong nước. Làm thế nào để những công nghệ này có thể được áp dụng một cách rộng rãi và mang lại giá trị thực sự. Giờ đây, có vẻ như trước mắt hắn có một cơ hội rõ ràng. Nếu như nền khoa học kỹ thuật của đất nước đang thiếu sự tự chủ và sáng tạo, vậy tại sao không tận dụng những gì hắn đang có? Toàn bộ hệ thống trong công xưởng Đại Hạ Vịnh đều là hệ thống tự động hóa, trí tuệ nhân tạo và robot tiên tiến. Nếu chỉ cần Nguyệt Thần hỗ trợ viết vài dòng mã, những công nghệ này sẽ dễ dàng vượt mặt tất cả công nghệ hiện tại trong nước, thậm chí trên thế giới. Những thiết bị tưởng chừng như bị đào thải trong xưởng Đại Hạ Vịnh, như chiếc máy khắc quang học với độ chính xác 100 pm, 0,1 nanomet, có thể khiến các công ty hàng đầu thế giới phải kinh ngạc. Trong lĩnh vực công nghệ cao, Trương Dịch tự tin rằng không công xưởng nào trên thế giới có thể vượt qua Đại Hạ Vịnh. Công nghệ tiên tiến này gần như là không thể so sánh. Nếu như quốc gia cần, Trương Dịch sẵn sàng nhân cơ hội này để đưa những sản phẩm công nghệ của mình ra thị trường. Nhưng hắn cũng biết rằng đây không phải chuyện có thể vội vàng. Cần phải tìm ra cách tiếp cận phù hợp để giới thiệu công nghệ mà không gây ra quá nhiều nghi ngờ hoặc phản đối. Trương Dịch chống cằm, trầm ngâm suy nghĩ. Cảnh này lọt vào mắt Từ Bình, khiến hắn ta tưởng rằng Trương Dịch đang lo lắng cho đất nước, thật sự trăn trở vì chuyện này. Tổng Giám đốc Trương, anh đừng quá lo lắng về chuyện này. Chúng ta làm trong lĩnh vực thương mại điện tử, những vấn đề lớn như vậy cũng không cần thiết phải bận tâm quá. Nhiệm vụ của anh là kiếm thật nhiều tiền, rồi đóng thuế cho đất nước, đó đã là cống hiến lớn nhất rồi, Từ Bình nói với vẻ thoải mái. Nhìn thấy sự nhẹ nhàng của Từ Bình, Trương Dịch cảm nhận được phần nào tính cách phóng khoáng của người Bắc Kinh. Hắn cười hỏi, nghe anh nói vậy, có phải phía trên đã có kế hoạch ứng phó rồi? Chắc chắn rồi, những chuyện như thế này, kết quả cuối cùng cũng chỉ là hai bên đàm phán, ai có lợi thế thì giành nhiều phần hơn thôi. Phía bên Mỹ làm căng chỉ để tăng thêm lợi thế đàm phán, chỉ cần chúng ta chịu trả một cái giá phù hợp, mọi chuyện sẽ ổn. Và cái giá đó hẳn là không nhỏ đâu nhỉ. Đương nhiên, ai mà biết được, nhưng chắc chắn sẽ không hề dễ dàng. Từ Bình nhún vai, không giấu nổi sự bất lực. Trương Dịch đã có quyết định của mình, với tình huống căng thẳng lần này, chắc chắn chính quyền sẽ đẩy mạnh việc tự chủ nghiên cứu và phát triển chip cũng như hệ điều hành. Và để đối phó với sự phong tỏa công nghệ của Mỹ, nguồn đầu tư chắc chắn sẽ không nhỏ. Nếu hắn tham gia vào ngành này ngay bây giờ, chắc chắn sẽ thu được rất nhiều lợi ích. Hắn có thể đi một đường suôn sẻ từ đầu đến cuối. Vì vậy, Trương Dịch quyết định sẽ tham gia vào cả hai lĩnh vực, sản xuất chip và hệ điều hành. Với công nghệ sản xuất của công xưởng Đại Hạ Vịnh, đây đều là những sản phẩm có sẵn. Điều duy nhất hắn thiếu là thời điểm thích hợp để đưa ra thị trường mà thôi. Chip đúng là vấn đề quan trọng nhất hiện nay, Trương Dịch cười nhẹ nói với Từ Bình. Trong các sản phẩm nhập khẩu của chúng ta, có 4 hạng mục quan trọng nhất. Thứ nhất là chip, vì chúng ta chưa tự chủ được công nghệ sản xuất chip với độ chính xác cao. Thứ hai là dầu mỏ, thứ ba là thép, và thứ tư là lương thực. Tất cả đều vô cùng quan trọng. Mỹ rất thông minh, biết chính xác phải ra tay ở đâu để gây khó khăn cho chúng ta. Nhưng lần này, có lẽ bọn họ đã tính sai. Trương Dịch nở một nụ cười tự tin. Tổng Giám đốc Trương, anh đúng là nghiên cứu rất sâu về mấy chuyện này, Từ Bình cười theo. Làm kinh doanh, càng lớn càng phải chịu nhiều tác động từ bên ngoài. Không chú ý đến tình hình chung,
ai biết sự nghiệp của mình sẽ ra sao. Trương Dịch nhìn ra ngoài cửa sổ, lúc này xe đã tiến vào khu Tam Lý Đồn, khu giải trí nổi tiếng nhất Bắc Kinh. Con phố tập trung đầy quán bar và hộp đêm, cũng là nơi sống động nhất của thành phố về đêm. Anh đừng lo nghĩ nhiều nữa, hôm nay chúng ta đi chơi mà, không nên nghĩ đến mấy chuyện phiền phức đó. Chúng ta đã đến nơi rồi, Từ Bình nói. Trương Dịch nhẹ gật đầu, phải, chuyện này để sau. Hắn biết rằng chuyện kinh doanh không thể vội vàng, cần phải quan sát tình hình cẩn thận trước khi đưa ra quyết định. Chiếc xe tiến vào Tam Lý Đồn, nơi sầm uất và sôi động nhất của Bắc Kinh. Xe cộ tấp nập trên con phố, hai bên đường là những cô gái có vóc dáng nóng bỏng, làn da trắng như tuyết, không ngại ngần khi bị ánh mắt người khác dõi theo. Những người đàn ông ăn mặc lịch lãm, mặc đồ hàng hiệu đi từng nhóm, trò chuyện vui vẻ, có người vừa tan làm đến uống vài ly, cũng có những nhóm đang trao đổi công việc. Tam Lý Đồn là nơi tụ hội của vô vàn người, từ đủ mọi tầng lớp, nhưng ai nấy đều ăn mặc chỉn chu, đẹp đẽ. Tại khu Tam Lý Đồn, nơi đây không bao giờ thiếu mỹ nữ. Rất nhiều ngôi sao nổi tiếng thường đến đây vui chơi, chưa kể những nữ sinh đại học xinh đẹp cũng thường xuyên tới. Tam Lý Đồn là khu đất đắt đỏ, chi phí tiêu xài ở đây cao hơn mức bình thường, khiến những người không có tài chính mạnh dạn chẳng dám lui tới. Trên đường phố, Porsche và Bentley xuất hiện nhiều như xe bình dân, chẳng khác nào một buổi triển lãm xe sang. Chiếc Lincoln hơn 20 triệu của Trương Dịch tuy vậy vẫn là tâm điểm thu hút sự chú ý, bởi số lượng xe này ở Bắc Kinh khá hiếm. Thường chỉ những người đứng đầu các tập đoàn lớn, có gia tài hàng chục tỷ mới sử dụng nó. Chiếc xe chậm rãi tiến vào Tam Lý Đồn, xung quanh người đi bộ đều quay lại nhìn với ánh mắt tò mò. Từ Bình ngồi ở ghế phụ phía trước, chậm rãi giới thiệu, nếu muốn tìm chỗ vui chơi, Tam Lý Đồn là nơi phải đến. Ở đây không thiếu quán bar, hộp đêm, kỹ thuật viên và thậm chí cả dịch vụ spa. Mọi thứ từ các phong cách giải trí truyền thống cho tới hiện đại đều có đủ. Nơi này tập trung đông đảo giới trẻ, những người lớn tuổi thường ít lui tới, vì không dễ để họ hòa nhập vào không khí này. Hắn ta cười khẽ, nháy mắt ra hiệu, tinh lực không theo kịp mà, anh hiểu chứ. Trương Dịch chống cằm nhìn ra ngoài, cười nhẹ, cũng giống như khu Nam Tương ở Thiên Hải thôi. Thành thị phía Bắc có cuộc sống về đêm không thể sánh với phía Nam. Các thành phố phía Nam như Thiên Hải cả đêm rực rỡ ánh đèn, cuộc sống về đêm kéo dài từ hoàng hôn cho đến sáng sớm, tạo nên một không khí sôi động và vui vẻ. Trong khi đó, ngoài một số ít thành phố lớn như Bắc Kinh, nhiều nơi khác ở phía Bắc thiếu vắng hoàn toàn cảnh sống về đêm. Khi trời đã qua nửa đêm, từ trên cao nhìn xuống, phần lớn các khu vực đều chìm trong bóng tối. Ngay cả ở Bắc Kinh, những khu vực có cuộc sống về đêm cũng không quá nhiều. Nguyên nhân chủ yếu là do khí hậu và môi trường sống. Phía Nam có nhiệt độ ấm áp, không khí ẩm, người ta dễ dàng đi chơi đến khuya mà vẫn thấy thoải mái. Còn ở phía Bắc, thời tiết khô lạnh, mùa đông dài hơn và phần lớn mọi người thích ở nhà hơn là ra ngoài vào ban đêm. Chúng ta đi đâu đây? Trương Dịch hỏi Từ Bình. Tôi sẽ đưa anh tới một nơi mà chắc chắn anh sẽ hài lòng, Từ Bình nói mà không tiết lộ cụ thể. Chẳng bao lâu sau, họ đến một con đường nhỏ yên tĩnh ở phía rìa Tam Lý Đồn, nhìn qua thì khá vắng vẻ, cách xa những nơi náo nhiệt. Nhưng những chiếc xe đậu bên đường đều thuộc hạng sang, thấp nhất cũng phải 3 đến 4 triệu đồng. Từ Bình bảo Lưu Tử Hào dừng xe bên lề rồi tự mình mở cửa cho Trương Dịch, "Tổng giám đốc Trương, chúng ta tới nơi rồi." Trương Dịch bước xuống xe, theo ánh mắt của Từ Bình nhìn về phía trước. Trước mắt họ là một căn biệt thự lớn có một cánh cổng nhỏ. Từ bên trong hắt ra ánh sáng màu xanh lam, nhưng không thể nhìn rõ bên trong có gì. Xung quanh có mười mấy căn nhà giống biệt thự, trông không khác mấy với các khu dân cư thông thường. Nhưng Trương Dịch không dám khinh thường, những hội sở tư nhân như thế này thường không quá phô trương bên ngoài, nhưng bên trong lại vô cùng xa hoa và bí ẩn. "Mời vào, Tổng giám đốc Trương," Từ Bình nói, dẫn Trương Dịch đi vào. Lưu Tử Hào mặc một bộ vest đen đi theo bên cạnh, mặt mỉm cười nhưng đôi mắt không ngừng quan sát kỹ càng xung quanh, đảm bảo sự an toàn. Hắn ta là một đặc công đã xuất ngũ, việc nắm bắt tình hình xung quanh là điều căn bản của nghề. Trương Dịch đi theo Từ Bình vào qua cổng nhỏ. Vừa vào, âm thanh violon nhẹ nhàng và uyển chuyển vang lên từ bên trong. Họ đi qua một lối đi nhỏ dài khoảng mười mấy mét, rồi rẽ vào một góc và ngay lập tức khung cảnh trở nên rộng mở. Trước mắt là một đại sảnh phong cách cổ kính với ánh đèn màu xanh lam dịu dàng. Cách bày trí không quá khác biệt so với những quán bar sang trọng như Hoa Sen Xanh ở Thiên Hải, nhưng rất trật tự và không hề lộn xộn. Đại sảnh khá rộng, với nhiều ghế dài bố trí đều nhau. Phía trước là một ban nhạc giao hưởng đến từ châu Âu đang biểu diễn một bản nhạc nhẹ nhàng. Ánh sáng xanh lam tỏa ra khắp nơi, tạo nên một bầu không khí vô cùng quyến rũ. Các cặp nam nữ ăn mặc thanh lịch ngồi trên ghế, trò chuyện hoặc nhâm nhi rượu, tạo nên một bầu không khí vô cùng hài hòa. Những người phục vụ đi lại cũng có ngoại hình vô cùng ấn tượng, hoặc là nam giới điển trai, hoặc là nữ giới quyến rũ. Trên đường đi vào, Trương Dịch nhìn thấy những cô gái nóng bỏng, ăn mặc gợi cảm, tự nhiên ngồi trên đùi những người đàn ông và uống rượu cùng họ.
Hắn đánh giá tổng quát một lượt, nhẹ gật đầu và nói, quả nhiên không tệ. Dù vậy, Trương Dịch cũng không quá kinh ngạc, nơi này không khác nhiều với hoa sen xanh ở Thiên Hải, cũng chỉ là 8 lạng nửa cân mà thôi. Từ Bình cười nói, anh quá khen rồi. Một nữ phục vụ tiến đến, cô mặc một bộ đồ trắng đen đơn giản nhưng thanh lịch, tóc dài màu nâu xoăn và khuôn mặt tinh tế. Nếu cô xuất hiện trên đường phố, chắc chắn nhiều người sẽ tưởng cô là một ngôi sao nổi tiếng nào đó. Cô ấy có vẻ rất biết cách thu hút, đúng không? Trương Dịch nhận xét khi nhìn cô gái đi tới. Nữ phục vụ tươi cười nói, Tổng Giám đốc Từ, anh đến rồi. Từ Bình chỉ cô, nói, Emily, chuẩn bị set món ăn hạng sang và mở phòng tốt nhất cho tôi. Hôm nay chúng ta có một vị khách quý. Ánh mắt của Emily sáng lên, nhìn Trương Dịch và Lưu Tử Hào với sự tò mò rõ rệt. Có ngay, em sẽ chuẩn bị ngay lập tức. Nói rồi cô xoay người rời đi, để lại cho Trương Dịch và những người khác một cái bóng lưng đầy quyến rũ. Trương Dịch nhìn theo bóng lưng của cô, mắt dừng lại ở cặp mông tròn trịa một vài giây, rồi cười nói với Từ Bình, lão Từ, nhân viên phục vụ chỗ này quả thật chất lượng. Từ Bình cười, nếu anh thích, chỉ cần một câu, tôi sẽ sắp xếp cô ấy tối nay ở bên anh. Trương Dịch nhìn hắn ta, cười, anh nghĩ tôi là loại người như vậy sao? Đi đâu cũng phải lãng phí vào những thứ này à? Từ Bình vội vàng xua tay, không phải đâu, chỉ là anh đến đây là vinh hạnh của tôi muốn phục vụ anh thật tốt thôi. Xem tình hình đã. Cô phục vụ kia vóc dáng tuy đẹp nhưng chưa đủ để Trương Dịch thật sự bị cuốn hút. Dù sao, so với mấy cô hầu gái trong nhà, ngoại hình của cô ta vẫn còn thua kém đôi chút. Đối với người bình thường, có lẽ cô ấy là một mỹ nữ gợi cảm và đầy cuốn hút, nhưng Trương Dịch đã quen thuộc với quá nhiều vẻ đẹp vượt trội hơn. Chẳng bao lâu sau, Emily quay lại, đưa Trương Dịch và những người khác lên phòng riêng. Căn phòng được trang hoàng lộng lẫy, vàng bạc xa hoa, đúng với gu của người phía Bắc, luôn ưa thích sự phô trương. Người phục vụ nhìn thấy Trương Dịch được Từ Bình đích thân dẫn đến, lại còn được tiếp đón với sự nịnh nọt rõ ràng thì biết ngay rằng người thanh niên điển trai này chắc chắn không phải nhân vật tầm thường. Bởi vậy, cô phục vụ càng thêm chu đáo, khi khui rượu cũng cố tình cúi người xuống thật sâu, khiến cho đường cong cơ thể và phần ngực trắng ngần trở nên nổi bật. Những người làm việc ở những nơi như thế này đều hiểu rõ ai là khách quý và cơ hội ngàn vàng không phải lúc nào cũng đến. Nếu có thể nắm bắt cơ hội này, cuộc đời của họ có thể đổi thay. Trương Dịch không thể không nhìn qua, thưởng thức thì vẫn có, nhưng hắn không có ý định để cô phục vụ ở lại tiếp rượu. Thấy vậy, cô phục vụ tỏ ra hơi thất vọng, nhưng vẫn giữ phép lịch sự, nở nụ cười rồi rời đi. Nơi này có những quy tắc riêng, càng sang trọng thì càng tuân thủ những nguyên tắc ấy, đó cũng chính là điểm khác biệt giữa hội sở tư nhân và các quán bar hay hộp đêm thông thường. Từ Bình cầm ly rượu lên, cười vui vẻ nói, Tổng Giám đốc Trương, anh Tử Hào, hôm nay hoan nghênh các vị đến hội sở của tôi xin kính các vị một ly. Nói rồi, Từ Bình vuốt nhẹ ria mép, ngửa cổ uống cạn ly rượu trong tay. Trương Dịch mỉm cười nhẹ, hắn đã sớm đoán ra hội sở này là của Từ Bình. Hắn và Lưu Tử Hào cũng nâng ly, uống cạn trong một hơi. Lão Từ, chỗ này của anh làm rất khá đấy, thật ra thì khá ổn. Trương Dịch cười khẽ khen ngợi. Nói thật, hội sở này được thiết kế khá chỉn chu, bầu không khí thanh lịch và người phục vụ cũng rất chuyên nghiệp. Từ Bình cười đáp, có thể được Tổng Giám đốc Trương khen ngợi như vậy, tôi đã thấy đáng giá rồi. Nhưng nếu nói về chơi bời, tôi vẫn không thể sánh bằng anh. Trương Dịch hiện tại đã trở nên nổi tiếng không chỉ vì việc kinh doanh mà còn nhờ mối quan hệ tình cảm với ba bà. Việc Trương Dịch chi hàng chục tỷ để nâng đỡ bạn gái đã trở thành một chủ đề lan truyền khắp nơi. Những ai biết chuyện này đều cho rằng hắn là một tay chơi hào phóng. Một số người cho rằng Trương Dịch là kẻ có tiền đốt, nhưng những ai thực sự hiểu cuộc sống hưởng thụ thì coi hắn là hình mẫu lý tưởng. Nhưng chỉ uống rượu thôi thì có vẻ hơi tẻ nhạt nhỉ, Lưu Tử Hào nói với giọng hài hước. Chơi ở hộp đêm, điều quan trọng nhất vẫn là những cô gái, nếu không thì chỉ uống rượu thì đâu có gì vui. Chất lượng của một nơi như thế này thường được đánh giá qua chất lượng các cô gái có ở đó. Từ Bình bật cười, hai vị yên tâm, tôi đã chuẩn bị sẵn rồi. Chỉ là không biết Tổng Giám đốc Trương và anh Lưu thích phong cách gì. Hội sở này có dịch vụ đặt trước theo yêu cầu, chỉ cần các anh thích, tôi sẽ tìm được cho các anh. Lưu Tử Hào nghe vậy, mắt sáng lên, liếm môi, nhưng không nói ngay mà quay sang nhìn Trương Dịch. Hắn ta biết rằng trong những tình huống như thế này, phải để chủ nhân quyết định trước. Trương Dịch cầm ly rượu, dựa lưng vào ghế sofa. Từ vị trí này, hắn có thể nhìn ra ngoài. Những cô gái với vóc dáng nóng bỏng, nhan sắc nổi bật đang đi lại trong đại sảnh, dừng lại bên những bàn tiệc để bầu bạn với các vị khách. Dưới bàn, những hành động thân mật cũng bắt đầu diễn ra. Hội sở này đều là các cô gái chuyên nghiệp cả sao? Trương Dịch hỏi, mắt không rời khỏi những cảnh tượng trước mắt. Nhìn thấy biểu hiện của Trương Dịch, Từ Bình hiểu ý, liền đến gần và trả lời, chuyên nghiệp thì đương nhiên có. Dù sao thì làm ở đây ai cũng phải đánh đổi tuổi trẻ để kiếm tiền.
Nhưng cũng có nhiều người chỉ đến để tiếp rượu, phần lớn là sinh viên hoặc nhân viên văn phòng. Họ chỉ làm để kiếm thêm thu nhập, còn việc có tiến xa hơn hay không thì còn phải xem tài năng của khách hàng. Hắn ta nhấn mạnh thêm, tất nhiên, đó chỉ là với người thường. Nếu Tổng Giám đốc Trương mà muốn, tôi đảm bảo có thể đưa cô ấy vào phòng với anh. Trương Dịch cười nhạt, ý anh là, có những người thì ra giá thẳng thừng, còn có những người thì che đậy bằng danh nghĩa chỉ tiếp rượu, nhưng nếu giá cả phù hợp thì cũng có thể tiến tới. Con người tôi không thích chen chân vào chỗ đông đúc, cũng không thích đồ dùng chung. Từ Bình nghe vậy, gật đầu lia lịa, vỗ ngực cam đoan, hiểu rồi, anh thích những người mới tinh phải không? Chắc chắn rồi, đến cấp độ như chúng ta, ai cũng sẽ có yêu cầu cao. Gọi đó là sở thích cá nhân hay bệnh thích sạch sẽ cũng được. Trương Dịch nhìn Từ Bình và cười hỏi, có khó tìm không? Anh đã lên tiếng, dù khó mấy tôi cũng tìm được cho anh. Từ Bình đáp ngay. Nói rồi, Từ Bình đứng dậy, định ra ngoài sắp xếp cho Trương Dịch và Lưu Tử Hào. Nhưng Trương Dịch lại ngăn hắn ta lại, cười nói, tôi chỉ nói vậy thôi. Hôm nay tôi ra đây chỉ để mở mang tầm mắt về sàn đêm Bắc Kinh, còn chuyện các cô gái thì không cần sắp xếp cho tôi đâu. Hắn chỉ vào Lưu Tử Hào, cười nói, chỉ cần lo cho anh Tử Hào thật ổn là được rồi. Lưu Tử Hào vội nói, Tổng Giám đốc Từ, tôi không kén chọn đâu, chuyên nghiệp hay nghiệp dư đều được cả. Ha ha, Tổng Giám đốc Trương thích đồ mới, nhưng tôi lại thích người có kinh nghiệm. Ha ha ha, dễ thôi, đảm bảo anh sẽ hài lòng. Rất nhanh, theo sự sắp xếp của Từ Bình, quản lý hội sở đã dẫn 10 cô gái vào. Đủ mọi phong cách, từ gợi cảm quyến rũ đến đáng yêu ngây thơ, tất cả đều mang vẻ đẹp riêng. Nhìn từ nhan sắc đến thân hình, quả thật khiến người ta không thể rời mắt. Lưu Tử Hào nhìn Trương Dịch một chút rồi hỏi, Tổng Giám đốc Trương, anh có muốn chọn trước không? Trương Dịch cười nhẹ rồi nói, hôm nay dẫn anh ra ngoài chơi, nhanh chọn đi, tôi còn muốn nói chuyện với lão Tử nữa. Lưu Tử Hào cười đáp, sau đó chọn 3 cô gái và cùng họ rời khỏi phòng. Những cô gái còn lại đều bị Từ Bình vẫy tay cho lùi. Trước khi rời đi, họ vẫn liếc nhìn Trương Dịch với ánh mắt đầy tiếc nuối. Họ đều đã nghe nói hôm nay có một khách hàng lớn, tuổi trẻ, đẹp trai, lại có địa vị đặc biệt. Ai cũng muốn có cơ hội tiếp xúc với hắn, không chỉ vì tiền boa, mà còn vì danh tiếng và cơ hội. Nhưng người đàn ông này có vẻ rất kén chọn, không ai trong số họ được lọt vào mắt xanh. Khi chỉ còn lại Trương Dịch và Từ Bình trong phòng, cảm giác có chút kỳ lạ. Từ Bình cũng cảm thấy không thoải mái, bèn lên tiếng, Tổng Giám đốc Trương, anh. Trương Dịch khoát tay, không cần bận tâm đến tôi. Khẩu vị của tôi cao, chỗ này của anh không có ai lọt vào mắt tôi. Từ Bình hơi cười khổ, nhưng sau đó giơ ngón cái lên khen, Tổng Giám đốc Trương, nói thật, tôi nghĩ hội sở này cũng được lắm rồi, chất lượng phục vụ ở đây thuộc hàng nhất Bắc Kinh. Vậy mà không một ai lọt vào mắt anh, thật khiến tôi cảm thấy hổ thẹn. Trương Dịch lắc đầu, cười nhẹ. Không phải do hội sở của anh, mà là tôi không còn hứng thú với việc tìm kiếm ở những nơi như thế này nữa. À, so với Thiên Thượng Nhân Gian, hội sở này thế nào? Trương Dịch vẫn không thể quên hội sở truyền kỳ đó, liền hỏi nhỏ. Từ Bình thở dài, nói thật, vẫn còn kém một chút. Dù sao nơi đó có bối cảnh hùng hậu và cũng nổi tiếng khắp nơi. Từ Bình từ tốn giải thích với Trương Dịch. Bắc Kinh có vô số câu lạc bộ đêm lớn nhỏ, không thiếu những hội sở tư nhân do các ông chủ lớn, công tử nhà giàu mở ra. Nhưng so với Thiên Thượng Nhân Gian, đẳng cấp thực sự vẫn còn một khoảng cách rất xa. Không nói đến những thứ khác, chỉ riêng chất lượng của các nữ phục vụ viên bên đó thôi, họ đã cao hơn chúng tôi rất nhiều rồi. Ở chỗ chúng tôi, chỉ cần ngoại hình đẹp, vóc dáng chuẩn là đã đủ để phục vụ khách. Phần lớn những người đến đây chơi cũng chỉ muốn ngắm nhìn vẻ ngoài. Chơi xong, ai nấy lại rời đi, chẳng ai quan tâm xuất thân hay học vấn của các cô ấy cả. Hắn ta cười khẩy rồi tiếp tục, nhưng Thiên Thượng Nhân Gian thì khác hẳn. Muốn làm nữ phục vụ ở đó, ít nhất phải có bằng cao đẳng. Có người là nghiên cứu sinh của Đại học Thanh Hoa, thậm chí có cả tiến sĩ từ Đại học Bắc Kinh. Họ thành thạo 8 thứ ngoại ngữ, cầm kỳ thi họa đều tinh thông. Không chỉ cần tài năng mà ngoại hình cũng phải thuộc hàng xuất sắc. Anh biết đấy, khách hàng ở Thiên Thượng Nhân Gian phần lớn là những ông già có tiền. Họ có nhiều tiêu chuẩn khắt khe hơn chúng ta nhiều. Thật ra, tôi nghi ngờ họ đòi hỏi nhiều như vậy là để bù đắp cho việc bản thân không còn như trước, chứ không hẳn là vì thích tài sắc vẹn toàn. Trong lời nói của Từ Bình có vài phần cảm thán. Nhưng phải công nhận, có thể làm hội sở đến tầm cỡ như vậy thì đúng là đáng nể. Trương Dịch cười nhẹ, tỏ vẻ hiếu kỳ, ồ, lợi hại thế nào? Từ Bình nói tiếp, anh có nghĩ Thiên Thượng Nhân Gian cũng chỉ là một nơi ăn chơi giống các hội sở khác không? Chưa để Trương Dịch lên tiếng, hắn ta lắc đầu cười, người ngoài thường nghĩ đó là một nơi chẳng khác nào động tệ nạn, chỉ toàn là những trò lố lăng. Nhưng thật ra họ chỉ đoán mò, nếu nơi đó thật sự như họ nghĩ, thì đã bị dẹp lâu rồi. Vậy cụ thể nó thế nào? Trương Dịch tỏ ra hào hứng hỏi.
Điểm khác biệt của Thiên Thượng Nhân Gian so với những hội sở khác chính là mức độ nghiêm chỉnh. Là một hội sở thương mại, chỉ cần anh thích, họ có thể mời cả nghệ sĩ quốc gia đến biểu diễn riêng cho anh. Nếu anh muốn xem vũ đạo, chỉ cần vài phút, các diễn viên múa từ nhà hát quốc gia sẽ biểu diễn ngay trước mặt anh. Tại sao họ lại yêu cầu nữ phục vụ phải có trình độ học vấn cao như vậy? Là vì khách hàng của họ không thiếu quan chức cấp cao hay các ông trùm trong giới kinh doanh. Trong những lúc vui vẻ, họ sẽ muốn bàn chuyện thơ ca, triết lý hay nói về bố cục thế giới. Nếu anh không hiểu gì về những điều đó thì sẽ khiến bầu không khí trở nên khó xử. Nhưng ở Thiên Thượng Nhân Gian, họ có thể đáp ứng mọi nhu cầu. Lúc cần chơi bời, họ sẽ phục vụ theo cách vui vẻ. Còn khi muốn nghiêm túc, các cô ấy sẽ lập tức trở thành tri kỷ, có thể cùng anh tâm sự, chia sẻ. Đó mới gọi là đẳng cấp. Trương Dịch nghe xong không khỏi bật cười, tôi hiểu rồi. Cái này chẳng khác gì các kỹ viện thời xưa. Trước đây, những cô đào nổi tiếng đều giỏi cầm kỳ thi họa, còn chuyện trên giường thì không thua kém ai. Đừng nói vậy, nhiều ông chủ lớn đến đó thật sự chỉ để tìm người cùng uống trà, tán gẫu. Họ chơi thì cũng có, nhưng không như những gì người ta vẫn nghĩ. Nếu vào đó chỉ để cởi đồ lên giường, họ chẳng thèm đâu. Trương Dịch nghe vậy liền cảm thán, một hội sở như vậy đúng là đáng nể. Không chỉ là vấn đề tiền bạc, mà để tạo ra một nơi vừa phóng túng vừa tao nhã, thật sự không dễ dàng gì. Ranh giới giữa sự phóng túng và thanh cao vốn cách nhau rất xa, dung hòa được cả hai là một thách thức lớn. Từ Bình quay sang nói với Trương Dịch, nếu anh không thích chơi ở đây, tôi có thể dẫn anh đi Thiên Thượng Nhân Gian xem thử. Trương Dịch đang rảnh rỗi, lại nghe Từ Bình nói vậy, liền nhìn xung quanh rồi gật đầu đồng ý. Đã đến đây rồi, thì cũng nên đi thử một lần cho biết. Vậy đi thôi. Trương Dịch đứng dậy. Từ Bình hỏi, còn Tử Hào thì sao? Trương Dịch khoát tay, không cần lo cho hắn ta, không có 2-3 tiếng thì hắn ta xong việc không được đâu, chúng ta cứ đi trước. Từ Bình cười, không ngờ Tổng Giám đốc Trương lại có những người bạn đồng hành tài giỏi đến thế. Trương Dịch cũng bật cười, thực ra hắn ta cũng không giỏi đến mức đó đâu, chắc chỉ được 10 phút là cùng. Nhưng hắn ta cứ thích tỏ vẻ bền bỉ, tôi thì lười vạch trần thôi. Từ Bình bật cười, tôi hiểu, tôi hiểu. Sau đó, cả hai rời khỏi hội sở. Trước khi đi, Trương Dịch quay đầu lại nhìn khung cảnh náo nhiệt bên trong lòng dấy lên một suy nghĩ. Hắn tự hỏi liệu khi trở về thành phố Thiên Hải, có nên mở một hội sở tương tự hay không. Từ Bình mang Trương Dịch đến một nơi nổi tiếng cả nước, Thiên Thượng Nhân Gian. Đây là một địa điểm cao cấp bậc nhất, được xem như thiên đường của giới thượng lưu. Lúc họ đến nơi, đèn đường đã rực sáng, cũng chính là thời điểm Thiên Thượng Nhân Gian nhộn nhịp nhất. Là một hội sở đỉnh cao, nơi này hoạt động suốt 24 giờ, không giống như các quầy rượu hay hộp đêm chỉ mở cửa buổi tối. Bởi vì là hội sở thương mại, họ có thể tiếp đón khách hàng bất kỳ lúc nào, không kể ngày hay đêm. Với thân phận không tầm thường, Từ Bình tất nhiên là khách VIP tại đây. Từ Tam Lý Đồn, họ lái xe hơn 1 tiếng mới đến nơi, do đúng giờ cao điểm nên đường phố khá đông đúc và hỗn loạn. Trên đường đi, Từ Bình không ngừng giới thiệu cho Trương Dịch về những địa điểm vui chơi thú vị ở Bắc Kinh, khiến chuyến đi không hề nhàm chán. Cuối cùng, xe của họ cũng đến một con phố phồn hoa. Thiên Thượng Nhân Gian tọa lạc tại khu vực đông đúc nhất của thành phố, bên cạnh là nhà hàng Bắc Kinh Vạn Lý Trường Thành, phía bắc gần Lượng Mã Hà và trung tâm mua sắm Yến Toa. Đây là nơi tiêu tiền không tiếc tay của giới thượng lưu, những người muốn hưởng thụ xa hoa mà không phải đắn đo. Những người có địa vị khi đi ngang qua đây đều cảm thấy choáng ngợp trước mức độ tiêu xài tại khu vực này. Chiếc Lincoln dừng lại trước một tòa nhà sáng rực ánh đèn. Trương Dịch cảm thấy ánh sáng hơi chói lóa, từ xa đã có thể thấy bóng dáng của một công trình kiến trúc kiểu cung điện. Tòa nhà này thật đồ sộ, chiếm diện tích rất lớn, ánh đèn vàng kim tỏa sáng rực rỡ trên hai con đường liền kề, khiến người qua lại không thể không chú ý. Đây chính là Thiên Thượng Nhân Gian. Dù Trương Dịch đã từng tiếp xúc với nhiều người thuộc giới thượng lưu nhưng cảnh tượng trước mắt vẫn khiến hắn ngỡ ngàng. So với nơi này, những khách sạn hay câu lạc bộ danh tiếng của thành phố Thiên Hải đều chẳng đáng nhắc tới. Tòa nhà kéo dài cả cây số, phía sau còn rộng hơn nữa, diện tích không hề thua kém trụ sở của bất kỳ tập đoàn lớn nào. Mặt tiền được thiết kế theo phong cách Hy Lạp với những cột trụ khổng lồ cao tầm 20-30 mét mang dáng dấp của các đền thờ cổ xưa. Tất cả các cột đều được làm từ đá cẩm thạch sáng bóng, phản chiếu ánh sáng bốn phía. Trên các đầu cột dưới mái hiên còn trang trí hình tượng rồng vàng được đính vàng thật, dù qua thời gian cũng không bị phai màu hay oxy hóa. Cả công trình mang một sắc trắng tinh khôi, ánh đèn vàng kim chiếu rọi khiến nó giống như một ngôi đền thiêng liêng. Phía trên cánh cửa hình vòm lớn treo tấm bảng mạ vàng, trên đó có khắc 4 chữ lớn Thiên Thượng Nhân Gian. Nghe nói đây là tác phẩm của một đại sư thư pháp nổi tiếng tại Bắc Kinh. Trương Dịch đoán, nếu như chủ nhân của Thiên Thượng Nhân Gian muốn, trong tay họ chắc chắn còn giữ rất nhiều bức thư pháp tương tự do các nhân vật quan trọng của Bắc Kinh viết. Chỉ là với danh tiếng và địa vị của họ, việc xuất hiện tại những nơi như thế này là không phù hợp.
Ra ngoài, Thiên Thượng Nhân Gian được quảng cáo là một câu lạc bộ thương mại cao cấp, nhưng vì quá xa hoa, nơi này lại mang theo những hàm ý khác. Đối với những người đàn ông có tiền có quyền, những thú vui hưởng thụ không thể nào thiếu được. Vì vậy, không ít người vẫn tưởng rằng đây là một nơi cất giấu những điều bí ẩn và quyền lực. Tuy nhiên, trên thực tế, nơi này vẫn tập trung vào việc cung cấp dịch vụ chất lượng cao. Tổng giám đốc Trương, anh thấy nơi này thế nào? Từ Bình ngẩng đầu nhìn tấm bảng hiệu của Thiên Thượng Nhân Gian, trên mặt lộ vẻ tự hào, giống như đang giới thiệu một địa danh nổi tiếng cho bạn bè khi ghé thăm nhà mình. Quả thật là không tệ, thật quá ấn tượng. Trương Dịch thở dài. Để làm được một nơi như thế này không chỉ cần có tiền mà còn phải có cả một nền tảng sâu rộng. Nếu chủ nhân của Thiên Thượng Nhân Gian không có mối quan hệ đủ mạnh thì chắc chắn không thể xây dựng một công trình đồ sộ như vậy ở khu vực đất đỏ nhất của Bắc Kinh và khiến nó nổi tiếng khắp cả nước. Đi thôi, chúng ta vào xem thử. Từ Bình tỏ ra rất quen thuộc với nơi này, dẫn Trương Dịch đi vào. Nơi này nổi tiếng là câu lạc bộ thượng lưu hàng đầu, tiêu xài tại đây vô cùng tốn kém, và những người có thể đặt chân vào đây đều là các nhân vật giàu có hoặc có quyền lực. Việc để khách hàng tự do ra vào cũng có quy định rất nghiêm ngặt, thường phải có một hội viên dẫn theo mới có thể vào được. Từ Bình vừa bước vào, một quản lý mặc vest chỉnh tề đã nhanh chóng đến tiếp đón. Từ tiên sinh, đã lâu rồi ngài không ghé thăm. Vị bên cạnh ngài là? Quản lý mỉm cười hỏi, không nhận ra Trương Dịch. Đây là bạn của tôi, nghe danh nơi này đã lâu nên đến xem thử. Từ Bình đáp nhẹ, không tiết lộ danh tính của Trương Dịch. Quản lý cũng không hỏi thêm, vì những khách hàng đến đây thường muốn giữ kín danh tính. Đứng trong đại sảnh, Trương Dịch lặng lẽ quan sát cách bài trí bên trong. Phong cách ở đây mang đậm dấu ấn của hoàng gia rất tráng lệ với gam màu vàng kim làm chủ đạo. Chính giữa đại sảnh là một bức tượng rồng vàng 5 móng, được bảo vệ bởi lồng kính, bên trong có thêm đèn tạo hiệu ứng không khí, khiến nó trông càng thêm oai nghiêm. Hai bên đại sảnh là những cột trụ to lớn, không biết để trang trí hay có công dụng nào khác, nhưng trên mỗi cột đều được nạm vàng lấp lánh. Chỉ tính riêng đại sảnh tầng 1, Trương Dịch ước lượng số vàng được sử dụng đã lên đến hàng chục triệu. Hắn đã từng sở hữu một số đồ trang trí tương tự, nên hiểu rõ giá trị của chúng. Biết rằng Trương Dịch không thích phô trương, Từ Bình nhanh chóng ra hiệu cho quản lý dẫn họ đi tham quan. Dẫn chúng tôi đi xem thử các dịch vụ ở đây, Từ Bình nói. Quản lý liền mỉm cười đáp, xin mời Từ tiên sinh và bạn ngài đi theo tôi. Hai nữ nhân viên phục vụ nhanh chóng bước tới. Họ đều mặc áo dài đỏ, mang giày cao gót cùng màu. Cả hai có vóc dáng cao ráo, thon thả, đều sở hữu nét đẹp thanh lịch và thông minh. Trương Dịch nhìn các cô với nụ cười nhẹ, cảm nhận sự chuyên nghiệp từ cách họ đối xử với khách. Khác hẳn những nữ phục vụ thông thường, ở họ không có vẻ quyến rũ lộ liễu, mà là sự tinh tế và thông minh. Nhớ lại lời Từ Bình từng nói, ngay cả các nhân viên kỹ thuật ở Thiên Thượng Nhân Gian cũng đều phải có trình độ học vấn nhất định, Trương Dịch không khỏi cảm thán. Càng nghĩ, hắn càng tin rằng để có thể đảm nhiệm vai trò tiếp khách, những nữ nhân viên này chắc chắn còn phải đáp ứng nhiều yêu cầu khắt khe hơn nữa, vì họ là bộ mặt của nơi này. Quản lý đi bên cạnh vừa dẫn đường vừa hỏi thăm, xin hỏi tiên sinh đây quý danh là gì? Họ Trương, Trương Dịch thản nhiên đáp. Trương tiên sinh, nghe giọng nói thì hình như anh là người phương Nam, giọng rất nhẹ nhàng và dễ mến. Quản lý cười nói. Ồ, anh cũng là người phương Nam? Trương Dịch ngạc nhiên hỏi. Quản lý gật đầu, vâng, tôi là người Giang Nam. Nghe giọng của anh, có phải cũng đến từ đó không? Đúng vậy, tôi là người Hoài Hưng, Giang Nam. Trương Dịch mỉm cười. Quản lý lập tức hồ hởi, Hoài Hưng, nơi đó nổi tiếng với loại rượu Mỹ Tử chứ danh. Chúng tôi còn có những hầm chứa rượu Hoài Hưng được ủ suốt 30 năm ở đây. Quản lý của Thiên Thượng Nhân Gian có con mắt cực kỳ tinh tường. Sau một hồi quan sát, hắn ta nhanh chóng nhận ra rằng Trương Dịch không phải người bình thường. Điều này cũng dễ hiểu, vì những người nắm giữ quyền lực cao lâu ngày thường tỏa ra một loại khí chất ưu việt. Và càng có địa vị cao, khí chất ấy càng trở nên trầm tĩnh và điềm đạm. Khi Trương Dịch đến đây, dù nhìn thấy nội thất xa hoa của Thiên Thượng Nhân Gian, hắn chỉ khẽ gật đầu tán thưởng, ánh mắt không hề biểu lộ nhiều cảm xúc. Đây là kiểu phản ứng mà người bình thường khó có được. Điều đó chỉ có thể nói rằng Trương Dịch đã quá quen thuộc với những khung cảnh như thế này. Chính vì thế, quản lý kết luận rằng Trương Dịch chắc chắn không phải là người bình thường. Thực tế cũng đúng như vậy, mặc dù Thiên Thượng Nhân Gian khiến người khác trầm trồ, nhưng đối với Trương Dịch, nơi này cũng không đến mức khiến hắn phải kinh ngạc. Bởi vì hắn sở hữu biệt thự trong khu Hemingway, một trong những khu biệt thự hàng đầu cả nước. Diện tích của biệt thự ấy lớn hơn nhiều so với nơi đây, và đồ trang trí bên trong còn cao cấp hơn gấp bội. Chỉ riêng những bức tranh sơn dầu và cổ vật có giá trị, Thiên Thượng Nhân Gian không thể so sánh được. Còn về trang trí bằng vàng và dàn mỹ nữ thì cũng kém xa Hemingway. Nếu phải nói điều gì nổi bật ở đây, thì đó có lẽ là sự đa dạng trong phong cách thiết kế và trình độ văn hóa cao của các nữ phục vụ viên. Đây là khu vực Tây Lâm Xuân, toàn bộ nội thất đều mang phong cách hoàng gia,
Các đồ đạc bên trong được chế tác dựa theo cung điện triều đại trước. Ngày xưa, vương phủ của Bảo Thân Vương cũng có bố cục như thế này. Quản lý vừa nói vừa dẫn Trương Dịch đi đến một phòng khách cổ điển. Phòng khách rất rộng, đủ chỗ cho vài chục người ngồi, có vẻ là nơi diễn ra các buổi họp mặt kinh doanh. Tuy nhiên, trang trí bên trong đậm chất cổ điển và vô cùng sang trọng. Trên trần nhà treo 12 chiếc đèn lồng cung đình được làm từ gỗ lim đỏ, không phải loại kim loại giả sơn rẻ tiền. Đây chính là loại đèn mà ngày xưa hoàng gia thường sử dụng. Ghế hai bên đều là gỗ hoàng hoa lê, còn phía trước là một ngai vàng ở tít trên cao. Nhìn tổng thể, nơi này giống như một vương phủ thực thụ. Có vương phủ, vậy có hoàng cung không? Trương Dịch khẽ cười, gật đầu rồi hỏi. Quản lý mỉm cười đáp, Kim Loan Điện hôm nay có khách, tạm thời không tiện ghé qua. Ồ, đúng là có thật. Trương Dịch khẽ gật đầu rồi nói, vậy đi tiếp, chúng ta xem thêm một chút nữa. Hắn không cảm thấy quá ấn tượng với nơi này, chỉ ghé qua ngắm một lần cho biết rồi sẽ rời đi. Quản lý nhận thấy thái độ thờ ơ của Trương Dịch càng thêm nghi ngờ về thân phận của hắn. Bởi vì ngay cả 12 chiếc đèn lồng cung đình kia cũng đủ khiến nhiều ông chủ lớn từ nơi khác đến phải trầm trồ không ngớt. Đó là những tác phẩm của các nghệ nhân hàng đầu, chế tác thủ công tỉ mỉ. Không để lộ cảm xúc, quản lý tiếp tục dẫn Trương Dịch tiến về phía nhà hàng. Đúng như mong đợi, bên trong thực sự rất xa hoa, tráng lệ. Các phòng riêng đều mang phong cách từ đông sang tây, từ cổ điển đến hiện đại. Có phòng theo kiểu vườn Minh Thanh, có phòng mang phong cách cung điện thời Victoria và cả những khu vực mang dáng dấp hộp đêm hiện đại. Là hội sở thương mại cao cấp nhất trong nước, Thiên Thượng Nhân Gian có thể đáp ứng mọi nhu cầu của khách hàng, từ phòng karaoke, quầy bar đến các thiết bị hiện đại đều không thiếu thứ gì. Sau khi tham quan một vài phòng, Trương Dịch nói, tôi hơi mệt rồi, tìm một phòng để nghỉ ngơi thôi. Nghe vậy, Từ Bình liền cười nói, được rồi, Tổng Giám đốc Trương, vừa rồi anh có thích căn phòng nào không? Chọn phòng Ba Kiều Chiết Liễu đi, Trương Dịch đáp. Đó là một phòng mang phong cách cổ điển thời Thanh, với không gian thanh nhã, nội thất bên trong đều được làm từ gỗ đỏ, từ cửa sổ, bàn ghế đến các chi tiết nhỏ như khung trang trí. Nghe Trương Dịch nói, quản lý cũng cười tươi, được rồi, tôi sẽ sắp xếp ngay. Hắn ta đi trước dẫn đường, vẫn giữ nụ cười niềm nở, dẫn Trương Dịch và Từ Bình vào phòng. Hai nữ phục vụ đứng hai bên, khuôn mặt luôn giữ nụ cười dịu dàng, không giả tạo, cũng không quá nhiệt tình, vừa đủ để khách cảm thấy thoải mái. Khi vào phòng, Trương Dịch ngồi xuống sofa, thoải mái ngả người rồi nói, tôi đói rồi, gọi ít đồ ăn đi. Lão Từ, anh là chủ nhà, chọn món gì đi. Trương Dịch phẩy tay, để Từ Bình tự quyết định mọi thứ. Hắn biết rằng trong các hội sở cao cấp như thế này, việc chọn món ăn không phải đơn giản. Ngay cả một món bình dân như rau muống cũng có thể được đặt tên cầu kỳ như kim ti ngân tuyến. Nếu lần đầu đến đây, chắc chắn sẽ không biết cách gọi món. Được rồi, để tôi sắp xếp. Từ Bình tươi cười rồi quay sang quản lý, nhẹ nhàng nói, cho một phần Phúc Lộc Sơn Hà. Quản lý lập tức hiểu ý, và không cần phải nói thêm gì, một nữ phục vụ đứng cạnh nhanh chóng rút chiếc máy tính bảng nhỏ ra để gửi đơn gọi món đến nhà bếp. Không biết hai vị có cần chương trình giải trí gì không? Quản lý hỏi tiếp. Từ Bình cầm lấy một chiếc máy tính bảng khác, đưa cho Trương Dịch và nói, Tổng Giám đốc Trương, anh xem muốn chọn chương trình gì, trên đây có đầy đủ các tiết mục đấy. Trương Dịch khẽ nhướng mày, nhận máy tính bảng và lướt qua danh sách. Điệu múa công, diễn viên múa cấp 2 quốc gia, Phong Linh, 58.888 đồng. Biểu diễn đàn tỳ bà, nghệ sĩ đàn tỳ bà cấp 2, Chu Manh Manh, 68.888 đồng. Một bài hát, ca sĩ nổi tiếng Đặng Tiểu Kỳ, 100.000 tệ. Trương Dịch khẽ ồ lên, Đặng Tiểu Kỳ, tôi nhớ cô ấy khá nổi vài năm trước mà, cũng mời được cô ấy đến đây hả? Quản lý mỉm cười, vâng, cô Đặng là ca sĩ thường xuyên biểu diễn tại hội sở của chúng tôi. Từ Bình khẽ nhếch môi, mấy ca sĩ đó đã qua thời đỉnh cao rồi, giờ chỉ đến đây kiếm sống thôi. Sau cô ấy còn nhiều người nữa, anh xem mà chọn. Cả Châu Kiệt Luân và Lâm Tuấn Kiệt cũng có trong danh sách, giá cao hơn một chút, tầm mấy trăm ngàn một bài. Trương Dịch liếc nhìn quản lý đang cười niềm nở, rồi thì thầm vào tai Từ Bình, họ có phục vụ chuyện kia không? Từ Bình hơi sững lại, rồi cười đáp, ở đây có vài người chỉ bán nghệ, không bán thân. Nhưng nếu anh đủ khả năng để mời họ đi ra ngoài thì họ cũng không cấm cản. Trương Dịch gật gù, ồ, vậy chỉ cần có tiền là được đúng không? Anh nói không sai. Từ Bình cười gật đầu, không có gì là không thể, chỉ cần đủ tiền, mọi thứ đều có thể giải quyết. Trương Dịch thản nhiên chỉ vào danh sách, gọi hết mấy ca sĩ nữ này qua đây đi. Chỉ là tiền thôi mà, với hắn không có gì phải bận tâm. Sau khi gọi món, một bàn đầy những món ăn tinh tế được bày ra. Trương Dịch và Từ Bình uống một chút rượu rồi tùy ý nếm thử các món trên bàn. Mùi vị của những món ăn này, với Trương Dịch, cũng không có gì đặc biệt. Hắn đã quen với những món ngon hạng nhất rồi nên không cảm thấy quá ấn tượng. Tuy vậy,
tổng thể thì đồ ăn ở đây vẫn ổn, ít nhất ngon hơn đồ ăn của ba bà. Khi hai người ăn được nửa chừng, các nữ ca sĩ được gọi cũng đã đến. Họ bước vào, lịch sự chào hỏi rồi nhanh chóng cầm micro lên và mời Chương Dịch và Từ Bình chọn bài hát. Mấy nữ ca sĩ được mời đến biểu diễn vẫn chưa hề hay biết người ngồi trước mặt họ chính là Chương Dịch, người giàu nhất cả nước. Nếu họ biết, có lẽ sẽ khó mà giữ bình tĩnh được. Tuy nhiên, vào lúc này, họ vẫn cố giữ vẻ kiêu kỳ, dù đến đây biểu diễn kiếm sống nhưng cũng phải tỏ ra cao giá một chút. Thấy vậy, Từ Bình cau mày, quay sang Chương Dịch nói, những người như thế này toàn là vậy. Diễn vài ba bộ phim, hát một bài chỉ có ít người nghe qua, thế là họ nghĩ mình đã trở thành người nổi tiếng. Nhưng nếu không có những người như chúng ta đứng sau hỗ trợ, họ chẳng là gì cả. Thôi, đừng nói thế. Chương Dịch vừa nhấp ngụm rượu Mao Đài 30 năm, vừa cười nhạt. Ánh mắt hắn hướng về phía mấy nữ ca sĩ đang đứng trước màn hình lớn, say sưa cất giọng. Bình thản, hắn nói, việc thăng trầm trong cuộc đời đã đủ là một cú sốc lớn với con người. Hãy để lại cho họ chút tự tôn cuối cùng. Từ Bình bỗng ghé sát vào, cười nham hiểm, thế tối nay có muốn để họ phục vụ anh không? Những nữ ca sĩ sẵn sàng hạ thấp bản thân đến đây hát kiếm sống, cho dù trước đây có nổi tiếng cỡ nào, hiện tại chắc chắn cuộc sống cũng không mấy dư dả. Dù nhìn bảng giá cho mỗi ca sĩ có vẻ rất cao, nhưng thực tế, số tiền họ nhận được sau cùng chỉ là một phần nhỏ. Phần lớn tiền đều bị thiên thượng nhân gian cắt xén. Nói cách khác, họ rất cần tiền, chỉ cần đưa ra mức giá hợp lý, có thể dễ dàng khiến họ đồng ý phục vụ cả đêm. Chương Dịch lườm Từ Bình một cái, hờ hững đáp, tìm họ thì khác gì tìm mấy cô phục vụ trong quán của cậu đâu. Từ Bình lập tức phản bác, đừng xúc phạm các cô gái ở chỗ tôi nhé. Họ sạch sẽ hơn đám người trong giới giải trí này nhiều. Nghe vậy, Chương Dịch bật cười, cũng đúng. Ngồi trên ghế sofa, Chương Dịch chăm chú quan sát mấy cô ca sĩ. Họ từng là những tên tuổi có tiếng tăm trong làng giải trí, giờ thì phải đến đây bán giọng. Dù vậy, gặp nhau rồi, họ như có thêm động lực, thi nhau khoe giọng hát, cứ thế từng người một thi nhau khoe chất giọng cao vút. Nói thật, về kỹ thuật hát, họ còn vượt xa mấy ca sĩ trẻ nổi hiện nay. Sau khi hát xong 3 bài, họ lịch sự cúi chào rồi nhẹ nhàng rời khỏi phòng. Nghe mãi cũng chán, không phải còn có mấy diễn viên múa sao? Gọi họ đến nhảy cho tôi xem đi. Chương Dịch ngáp dài, cảm thấy chẳng có gì thú vị. Từ Bình nhanh chóng gọi quản lý đến, yêu cầu mời mấy diễn viên từ đội múa quốc gia đến biểu diễn cho Chương Dịch xem. Không thể phủ nhận rằng, kỹ thuật của các vũ công chuyên nghiệp thật sự rất đỉnh. Chương Dịch vốn không quá hứng thú với mấy điệu múa truyền thống, nhưng màn biểu diễn của họ quá xuất sắc. Những động tác uyển chuyển, những bước chân mềm mại, mang theo vẻ đẹp tinh tế không chút dung tục, khiến hắn phải thừa nhận sự cuốn hút của họ. Thiên thượng nhân gian quả là biết cách thể hiện sự thanh tao. Thế còn phần dung tục đâu rồi? Chương Dịch hỏi Từ Bình. Nghe vậy, gương mặt Từ Bình lộ ra vẻ hiểu rõ, ý anh là muốn xem phần đó à? Thử xem, Chương Dịch lười biếng đáp. Dù sao hắn cũng đã nói rằng mình là người nghiêm túc, đến đây chỉ để thưởng thức nghệ thuật mà thôi. Từ Bình cười danh mãnh, tôi hiểu, tất cả chúng ta đều là người đứng đắn mà. Thiên thượng nhân gian nổi tiếng ở chỗ, họ có thể vừa đáp ứng những sở thích cao cấp, lại vừa thỏa mãn những nhu cầu tầm thường. Nếu anh muốn sự thanh cao, họ sẽ trình diễn những bản hòa tấu cao sơn lưu thủy của các nghệ sĩ hàng đầu từ nhà hát lớn quốc gia. Còn nếu anh muốn đi thẳng vào chuyện dung tục, họ cũng sẵn sàng. Rất nhanh chóng, Từ Bình đã thu xếp mọi việc, quản lý dẫn một nhóm các cô gái trẻ đẹp đến. Nói về nhan sắc và thân hình, những cô gái này không khác mấy với các nữ phục vụ ở câu lạc bộ tư nhân của Từ Bình. Tuy nhiên, theo lời quản lý giới thiệu, họ đều là những sinh viên xuất sắc từ các trường đại học lớn tại Bắc Kinh, thạc sĩ từ Đại học Thanh Hoa, tiến sĩ của Đại học Bắc Kinh, hoa khôi của Học viện Điện ảnh, thậm chí cả các trụ cột của nhà hát quốc gia. Chương Dịch nhìn đám con gái này làm việc trong chốn bụi bặm như vậy, tuy khí chất của họ có phần khác biệt, nhưng hắn vẫn hoài nghi về lời giới thiệu. Dù sao thời nay, mấy cô gái giả làm sinh viên để đi làm thêm chẳng thiếu. Nhưng Từ Bình vội đảm bảo, yên tâm đi, họ là hàng thật giá thật, tôi lấy đầu mình ra đảm bảo. Chương Dịch phẩy tay cười, thôi đi, tôi chẳng hứng thú với cái đầu của cậu đâu. Cho mỗi người 100.000, thế là được rồi. Hắn nói rồi đứng dậy rời đi, không chọn cô nào cả. Từ Bình hơi ngạc nhiên, nhưng rồi cũng bật cười. Đúng là thần tượng của hắn ta, cách hành xử lúc nào cũng đặc biệt. Chương Dịch bước ra quầy lễ tân, rút ra tấm thẻ đen kim cương rồi ném lên quầy. Nhân viên lễ tân là một người phụ nữ ngoài 30, xinh đẹp và lịch sự. Khi nhìn thấy tấm thẻ, mắt cô ta sáng rực. Thường thì không nhiều người biết đến loại thẻ này, nhưng cô A đã từng có cơ hội nhìn thấy nó khi một doanh nhân hàng đầu trong nước đến đây. Chiếc thẻ đen kim cương này là một trong 10 tấm siêu VIP mà ngân hàng Hoa Dân phát hành. Chỉ những người có tài sản trên 10 tỷ mới được sở hữu. Cô lễ tân trở nên vô cùng kính cẩn,
nhanh chóng thanh toán và thông báo cho chủ nhân của Thiên Thượng Nhân Gian. Lúc này, Từ Bình chạy tới, giành lấy hóa đơn. Tổng giám đốc Trương, anh làm gì vậy? Anh mới đến Bắc Kinh lần đầu, đây là địa bàn của tôi mà. Lần này nhất định phải để tôi chiêu đãi anh. Đừng có giằng co với tôi nữa, tôi ghét mấy trò này lắm, chút tiền lẻ mà cũng phải bàn cãi sao? Nếu thực sự muốn dẫn tôi đi chơi, sau này giúp tôi một việc là được. Thấy gương mặt của Trương Dịch bắt đầu có dấu hiệu mất kiên nhẫn, Từ Bình biết hắn không thích sự khách sáo, liền vỗ tay cười, được rồi. Nói chuyện tiền nong với anh đúng là ngớ ngẩn thật. Với anh, tiền bạc chẳng là gì cả, anh cứ nói việc gì, tôi sẽ hết sức giúp đỡ. Lúc khác rồi nói, nơi này không tiện. Trương Dịch nhún vai, cảm thấy có một số chuyện không nên bàn ở đây. Xong chưa vậy? Trương Dịch quay sang hỏi cô Lễ Tân đang làm thủ tục thanh toán. Dạ sắp xong rồi ạ, mong ngài chờ chút. Thực ra, cô ta đã nhận được chỉ thị giữ chân Trương Dịch lại, vì ông chủ của Thiên Thượng Nhân Gian đang từ trên lầu xuống để gặp vị khách quý này. Trương Dịch cũng chẳng vội, những gì cần xem hắn đều đã thấy hết rồi. Nói thật, ngành giải trí miền Bắc không mang lại cho hắn nhiều bất ngờ. Thiên Thượng Nhân Gian là đỉnh cao của giải trí tại phương Bắc, đúng là có đủ thứ để người ta giải trí. Nhưng với một tỷ phú như hắn, mọi thứ ở đây cũng chỉ là những trò chơi cũ kỹ. Từ không gian xa hoa, đến các phòng hát với phong cách khác nhau, từ đội ngũ nhân viên phục vụ xinh đẹp, cho đến các nghệ sĩ biểu diễn, tất cả những thứ này, hắn đã quá quen thuộc ở thành phố Thiên Hải. Đừng quên rằng, Trương Dịch sở hữu hẳn một công ty giải trí riêng, và trong dinh thự của hắn có cả đội ngũ nữ quản gia luôn sẵn sàng phục vụ. Ý tôi là, hắn là một người biết tận hưởng cuộc sống. Vì vậy, sau khi liếc qua vài cô nhân viên, hắn cũng chẳng còn hứng thú, liền quay người định rời đi. Khi hai người đang chờ thanh toán, bỗng nghe thấy từ hành lang vang lên một tràng cười lớn. Ô, Từ thiếu gia, lâu lắm rồi không thấy cậu. Vị công tử bên cạnh trông thật oai phong, chắc chắn là nhân vật tầm cỡ rồi, giới thiệu cho tôi làm quen chút nào. Trương Dịch quay lại nhìn người đàn ông ấy, thân mặc một bộ vest cao cấp, có vẻ cởi mở, cơ miệng khiến người ta cảm giác vô cùng thân thiện. Ông ta khoảng hơn 40 tuổi, nụ cười hiền hòa, bước đi không nôn nóng, hành vi tỏa ra vẻ trầm tĩnh, khiến ai cũng nghĩ ông ta là người có thân phận không hề tầm thường. Người này là ai? Trương Dịch hỏi vơi vẻ tò mò. Tư Bình nhanh nhảu giới thiệu, Tổng giám đốc Trương, đây là Tận Trọng, chủ sở hữu của Thiên Thượng Nhân Gian. Tận Trọng bước đến gần Trương Dịch, chìa ra đôi tay ấm áp đầy nhiệt tình. Trương Dịch cũng tự nhiên bắt tay với ông ta. Đây là lần đầu tiên anh đến Thiên Thượng Nhân Gian phải không? Tôi xin hỏi anh có thể cho biết tên. Tận Trọng cười thân thiện. Tư Bình cười dục dịch bên cạnh, Tổng giám đốc Tận, lần này tôi dắt tới một khách hàng lớn đó. Đây là Trương Dịch, tổng giám đốc của tập đoàn Thịnh Thế nổi danh. Nghe thế, mắt của Tận Trọng lập tức sáng lên, thái độ lại càng nhiệt tình hơn nữa. Ai trong nước mà không biết đến vị doanh nhân hàng đầu như Trương Dịch? Thì ra là Tổng giám đốc Trương, rất vui được đón tiếp anh, sự có mặt của anh khiến Thiên Thượng Nhân Gian của chúng tôi như được tỏa sáng vậy. Nói xong, ông ta quay lại nói với nhân viên lễ tân, lần này hóa đơn của Tổng giám đốc Trương được miễn phí. Trương Dịch cười đáp lại, thế thì không hay rồi. Tận Trọng vẫn cười niềm nở, Tổng giám đốc Trương, tôi đã nghe danh của anh từ lâu, luôn ngưỡng mộ lắm. Hôm nay anh chọn chỗ nhỏ bé này làm điểm dừng chân, đó là vinh dự lớn lao cho tôi. Xin hãy cho tôi cơ hội được thể hiện lòng hiếu khách. Lúc này, nhân viên phục vụ cũng đã cầm theo tấm thẻ đen hạng kim cương mà Trương Dịch gửi lại, kèm theo đó là một tấm thẻ vàng. Tận Trọng tươi cười, đưa tấm thẻ bằng hai tay. Tổng giám đốc Trương, đây là thẻ hội viên VIP kim cương của chúng tôi, xin mời anh nhận cho. Tấm thẻ hội viên kim cương này không phải ai cũng có được, đó là biểu tượng của địa vị và thân phận cao quý. Dù là ở Bắc Kinh, số người sở hữu cũng rất ít ỏi. Nhưng Trương Dịch với DIA vị của mình thì tấm thẻ này rõ ràng là điều đương nhiên. Trương Dịch cười nhẹ, không khách sáo, nhận lấy thẻ và nói, cảm ơn Tổng giám đốc Tận. Hắn vuốt nhẹ trên tấm thẻ và nhận ra bên dưới còn kẹp một tấm danh thiếp của Tận Trọng. Tận Trọng liền nói thêm, lần sau Tổng giám đốc Trương có muốn tới, xin hãy báo trực tiếp với tôi. Tôi sẽ sắp xếp phòng ngay lập tức và phục vụ tốt nhất cho anh, đảm bảo anh sẽ hài lòng. Trương Dịch gật đầu cười, vậy thì cảm ơn trước. Sau vài câu trao đổi xã giao ngắn gọn, Trương Dịch cảm thấy rất dễ chịu. Mặc dù biết Tận Trọng có vị thế to lớn, nhưng khi tiếp xúc, ông ta vẫn cực kỳ khiêm tốn, thậm chí tỏ ra thân thiện. Dù là ai, khi đối mặt với kiểu cười hòa nhã ấy, chắc chắn cũng sẽ cảm thấy lòng vui vẻ. Sau khi từ biệt Tận Trọng, Trương Dịch cùng Tư Bình ra khỏi Thiên Thượng Nhân Gian. Trên đường đi, Trương Dịch hỏi, người này có lai lịch thế nào? Trời đã khuya, gió bắc lúc này se lạnh, Tư Bình dùng mình vì lạnh, hít một hơi rồi cười khẽ, Tận Trọng là người có quá khứ rất phức tạp. Tự mà nói thì ông ta xuất thân từ một gia đình trung lưu ở Ký Châu. Nhiều năm trước, ông ta đến Bắc Kinh lập nghiệp, nhờ vào trí thông minh và tài ngoại giao,
từ một nhân viên quản lý ở hộp đêm mà tiến dần lên đến chủ sở hữu một hội sở lớn như hôm nay. Trương Dịch nghe thế, gật gù, nghe có vẻ là người có tài. Được tự lập và để xây dựng một hội sở lớn như thế này ở Bắc Kinh, chắc hẳn không thể tầm thường. Đúng vậy, nếu nói sơ qua thì ông ta cũng tài năng bằng một nửa Trương Dịch. Tư Bình hừ hừ cười lạnh, đúng vậy, ông ta cũng nổi tiếng ở Bắc Kinh. Nhưng quan trọng là người đứng sau là đại gia mà ai cũng sợ. Thật ra Tận Trọng chỉ là người đi làm thuê cao cấp, được họ dùng tận tình thôi. Sau lời cười đùa, Tư Bình trầm ngâm, dù sao, làm thuê như Tận Trọng cũng đã có thể được gọi là vua của giới đi làm thuê rồi đấy. Trương Dịch gật gù, nụ cười hiện rõ trên khóe môi, quả là thú vị. Cả hai lên xe, Trương Dịch thấy mặt Tư Bình đỏ phừng vì đã uống quá nhiều rượu, có vẻ hơi chóng mặt. Hắn nhanh chóng kéo Tư Bình ra ghế sau và bỏ thêm một câu trêu chọc. Đừng có cứng đầu nữa, tôi không muốn đánh đổi mạng sống cùng cậu đâu. Hắn trừng mắt nhìn Tư Bình. Đúng lúc này, một người lái xe thuê đến, cười hỏi hai người, hai ông chủ muốn đi đâu ạ? Trương Dịch ngạc nhiên hỏi, chúng tôi đâu có gọi dịch vụ lái xe thuê, hay là anh nhầm người rồi? Lái xe thuê cười, đây là dịch vụ kèm theo của hội sở. Hắn ta chỉ tay về phía Thiên Thượng Nhân Gian. Trương Dịch mới hiểu ra, quả là dịch vụ tận tụy. Cả hai đều vô cùng hài lòng và thoải mái ngồi sau xe, vừa trò chuyện phiếm, vừa để người tài xế trở về khách sạn Red S. Davis. Còn về phần Lưu Tử Hào, giờ này có lẽ hắn ta vẫn đang vui chơi ở chỗ khác, sau này để hắn ta tự bắt taxi về cũng được. À, Tổng Giám đốc Trương, anh vừa nhắc tới việc muốn tôi giúp chuyện gì ấy nhỉ? Tư Bình quay lại hỏi Trương Dịch, bởi lúc nãy trong hội sở, Trương Dịch có nói rằng hắn cần hắn ta giúp đỡ một vài chuyện. Tư Bình nghe thế nên nhớ kỹ trong lòng, không dám quên. Trương Dịch nằm trên ghế sau xe, nhìn Tư Bình với nụ cười hiểm hóc trên khóe môi. Cậu bạn à, tôi vừa qua chỗ của cậu rồi cũng đã ghé Thiên Thượng Nhân Gian, nhưng vẫn không chọn một cô gái nào. Cậu nghĩ xem tại sao? Vì anh kén chọn chứ sao? Mấy cô ấy làm sao xứng được với ánh mắt tinh tường của anh? Tư Bình đáp ngay, không chút do dự. Đúng vậy, giống như việc ăn uống vậy thôi. Người bình thường tự nấu ở nhà, có ít tiền hơn thì ra quán ăn, người giàu hơn một chút thì đi nhà hàng sang trọng. Nhưng cậu có biết tôi thích gì không? Thích gì cơ? Tôi thích mời những đầu bếp giỏi nhất về nhà nấu cho mình. Trương Dịch cười nhẹ, nhấn mạnh hàm ý. Tư Bình hiểu ngay lập tức, cũng là người lọc lõi trong những chuyện này. Ý của anh là muốn tìm một người đặc biệt. Trường đại học nào có nhiều nữ sinh đẹp nhất Bắc Kinh? Trương Dịch quay đầu lại, vẫn giữ nụ cười và hỏi. Tư Bình lập tức hiểu ý, cười hề hề, hiểu rồi. Nói về nơi nhiều mỹ nữ nhất Bắc Kinh thì không đâu hơn Học viện Điện ảnh Bắc Kinh. Để tôi lo liệu việc này, chờ đã. Trương Dịch giơ tay ngăn lại, nụ cười trên mặt càng sâu hơn. Tôi là người thích ăn uống, thỉnh thoảng lại thích tự tay xuống vườn lựa rau mà. Tư Bình vỗ tay cười lớn, chỉ có anh là sành điệu như vậy thôi. Được rồi, 2 ngày nữa tôi sẽ đích thân dẫn anh đi một vòng ở Học viện Điện ảnh Bắc Kinh. Anh thích cô nào, cứ nói với tôi, chắc chắn tôi sẽ mang người về cho anh. Trương Dịch gật đầu hài lòng, quả nhiên là dạy bảo được. Từ lâu Trương Dịch đã không còn hứng thú với những người phụ nữ trong các hộp đêm. Để tìm được người như Ba, một phụ nữ có lòng tự trọng quả thực hiếm như kho báu. Hắn không có hứng thú mất công để tìm kiếm ở những nơi như vậy. Sinh viên đại học không hấp dẫn hơn sao? Sau một ngày vui chơi, Trương Dịch trở về khách sạn nghỉ ngơi. Tối đến, không ngờ quản lý khách sạn của Red S lại mang đến cho hắn 2 cô gái khác. Dựa theo yêu cầu của ngài, 2 cô gái sáng nay đã được tiễn đi. Đây là 2 cô mới tới, quản lý cười tươi tắn, nói với Trương Dịch. Trương Dịch không khỏi bật cười, đưa tay chỉ về phía quản lý, anh đúng là biết cách làm tôi hài lòng. Dịch vụ ở đây tốt đến mức ngay cả Trương Dịch, người đã quen với những tiêu chuẩn cao, cũng cảm thấy hài lòng. Quả thật, với vị thế khách hàng cao cấp nhất của Red S, quản lý nghĩ rằng dù hắn không yêu cầu, họ vẫn phải làm mọi việc thật chu đáo. Được rồi, cứ thế đi, Trương Dịch nói ngắn gọn. Nếu ngài có bất cứ yêu cầu gì, hãy gọi cho tôi bất cứ lúc nào. Quản lý cúi đầu chào rồi rời khỏi phòng. Trương Dịch nhìn 2 cô gái trong phòng, mỗi người một vẻ đẹp kiều diễm. Trên khuôn mặt họ lộ rõ sự ngưỡng mộ, xen lẫn với sự vui mừng và chút lo lắng. Với kinh nghiệm dày dạn của mình, hắn dễ dàng nhận ra đây là 2 cô gái chưa có nhiều kinh nghiệm. Tuy nhiên, Trương Dịch không phải là người chỉ chăm chăm vào thú vui xác thịt. Sau một ngày dài mệt mỏi, cộng thêm việc ngày mai có một cuộc họp quan trọng, hắn cũng không muốn lún sâu vào những trò chơi này. Hắn chỉ để họ giúp mình tắm rửa rồi nằm ngủ qua đêm cùng mình mà thôi. Hắn lười biếng, nằm dài trên giường, lấy điện thoại ra kiểm tra các tin tức trên mạng liên quan đến cuộc họp ngày mai, chuẩn bị tinh thần cho buổi họp. Trong khi đó, 2 cô gái quỳ bên cạnh, ân cần phục vụ, không hề dám lơ là. Trên mạng, tin tức về sự kiện sôi nổi hơn bao giờ hết, với đủ loại bình luận khác nhau.
Đa phần mọi người đều phẫn nộ trước hành động của Mỹ, kêu gọi tẩy chay hàng hóa từ Mỹ ngay lập tức. Một số người khác lại bày tỏ sự lo lắng về tương lai. Chip của chúng ta chủ yếu phụ thuộc vào Mỹ, mà khả năng tự sản xuất thì quá kém. Từ giờ, mua các sản phẩm công nghệ cao như điện thoại hay máy tính có khi phải trả giá đắt hơn rất nhiều. Bắt đầu từ năm sau, nguồn cung chip của chúng ta sẽ bị cắt giảm nghiêm trọng. Điều này sẽ ảnh hưởng đến đất nước như thế nào? Nghĩ đến thôi đã thấy run sợ. Hầu hết các cuộc thảo luận đều tập trung vào vấn đề chip. Dù hệ điều hành trên điện thoại cũng là một vấn đề lớn, nhưng ít nhất, với tiền bạc, chúng ta có thể tìm cách khắc phục. Nhưng với chip, thì không phải chỉ cần tiền là giải quyết được, vì nếu họ không bán, chúng ta cũng chẳng thể làm gì được. Đúng là tinh danh thật, hệ điều hành có thể còn tạm thời lách luật, cùng lắm chúng ta có thể dùng hàng nhái, chỉ là tranh cãi chút thôi. Nhưng chip thì khác, ngay cả khi có bản thiết kế, chúng ta cũng chẳng thể sao chép lại được. Vì vậy, họ mới quyết cắn chặt vào vấn đề này. Tuy nhiên, điều đó cũng cho thấy một điều khác, rằng Mỹ đã dần cạn kiệt ý tưởng rồi. Trương Dịch lẩm bẩm. Hai cô gái bên cạnh nghe thấy câu nói của Trương Dịch, tò mò không nhịn được bèn hỏi, Tổng Giám đốc Trương, chúng ta có biện pháp nào đối phó không? Cô gái kia cũng tiếp lời, đúng vậy, trên mạng hiện đang ầm ĩ lắm. Trương Dịch không buồn ngẩng đầu, đưa tay nhẹ nhàng ấn đầu họ xuống, trấn an, yên tâm, trời chưa sập đâu. Có hắn ở đây, kế hoạch của người Mỹ chắc chắn sẽ trở thành một trò cười. Trong vài ngày tới, hắn sẽ tham gia cuộc họp và chọn thời điểm thích hợp để giới thiệu sản phẩm của mình. Khi đó, hắn tin rằng mọi người sẽ bất ngờ và thán phục. Đúng lúc đó, hắn lướt qua một tin tức vừa mới nổi trên mạng xã hội. Một nữ du học sinh người Hoa tên là Từ Khả Hân đã công khai đăng bài trên Facebook, lớn tiếng chế giễu nền khoa học công nghệ trong nước. Khoa học công nghệ của Hoa Hạ chỉ là rác rưởi, so với Mỹ còn kém xa. Các bạn đã nhìn thấy thực tế chưa? Sau này, nếu có cơ hội thì hãy giống như tôi, đến Mỹ mà sống. Ban đầu, mạng xã hội trong nước không thể truy cập được Facebook, nhưng một số kỹ thuật viên vẫn có thể vượt qua tường lửa để xem được những bài đăng này. Khi phát hiện ra nội dung của cô ta, cộng đồng mạng trong nước lập tức đưa bài viết đó về để bàn tán, khiến nó trở thành chủ đề nóng bỏng. Cư dân mạng phẫn nộ, không ngừng chỉ trích cô ta. Một số người còn vượt tường lửa để vào Facebook, để lại bình luận. Không có sự thịnh vượng của đất nước, làm sao có cô ngày hôm nay? Bây giờ cô có tiền sống thoải mái ở Mỹ, tất cả đều là nhờ vào tổ quốc của cô. Dám chế giễu chính đất nước đã nuôi dưỡng mình, cô còn là con người sao? Thật đáng khinh. Đồ phản bội, nói ra những lời đó thì cô không đáng sống. Trương Dịch đọc đến đây, cau mày, cảm giác cơn giận dâng trào trong lòng. Dù nhiều người từng than phiền về xã hội, về những bất công hoặc về số phận mình, nhưng hầu hết vẫn có tình yêu sâu sắc với đất nước. Còn như Từ Khả Hân, được đi du học nước ngoài, rõ ràng là cô ta có xuất thân từ gia đình khá giả, được hưởng nhiều phúc lợi của xã hội. Một người như cô ta đã được hưởng những điều kiện tốt đẹp ở trong nước, nhà cô kiếm được tiền cũng là nhờ vào đất nước này. Vậy mà cô ta lại dám lên mạng nhục mạ tổ quốc mình. Đáng khinh nhất là, ngay cả tiền cô ta dùng để truy cập mạng cũng là do đất nước này cung cấp. Một người như vậy mà còn dám xúc phạm quê hương của mình, quả thật là không thể chấp nhận được. Trương Dịch lướt qua các thông tin về lý lịch của Từ Khả Hân mà cư dân mạng tìm ra, khi nhìn thấy, hắn không khỏi cười khẩy. Theo những thông tin được khai thác, Từ Khả Hân từng là một sinh viên xuất sắc. Một trong những trí thức ưu tú của đất nước, một tài năng hàng đầu lại quay lưng lại nhục mạ tổ quốc sau khi đã được hưởng nền giáo dục tốt nhất. Đó là kiểu người ăn cháo đá bát điển hình sao? Trương Dịch hít sâu một hơi, loại người này không ít, hắn biết vậy. Những kẻ ngưỡng mộ phương Tây đã tạo thành một tập thể lớn trên Facebook, và hắn cũng đã nghe nói về điều này từ lâu. Nhưng khi trực tiếp chứng kiến những bộ mặt xấu xí đó, hắn vẫn không khỏi cảm thấy phẫn nộ, muốn trừng trị họ ngay lập tức. Lòng Trương Dịch đầy căm phẫn khi tiếp tục đọc, càng đọc, cơn giận của hắn càng lớn. Bởi vì Từ Khả Hân dường như biết rằng cư dân mạng trong nước đang chỉ trích mình, và cô ta đã nổi tiếng sau sự việc này. Nhưng thay vì lo lắng hay xin lỗi, cô ta lại vô cùng kiêu ngạo, giữ nguyên quan điểm và thậm chí còn đấu khẩu với cư dân mạng trong nước. Trung Quốc không bao giờ có thể sánh được với Mỹ, nghèo nàn và lạc hậu, tôi nói sai sao? Lũ tiểu hồng hoa của các người có giận lắm không? Xin lỗi nhé, tôi đang sống rất vui vẻ ở đây. Cuộc sống của tôi là thứ mà mấy kẻ chỉ biết ngồi nhà gõ phím như các người chẳng bao giờ dám mơ tới. Các người đúng là xứng đáng sống mãi ở cái nơi nghèo nàn đó, lại còn tự vỗ ngực cho rằng mình giỏi giang lắm. Trương Dịch nhìn thấy những phát ngôn của Từ Khả Hân trên mạng, cảm giác như cả thế giới quan của mình đang bị chà đạp. Thật lòng mà nói, hắn khó có thể hiểu nổi suy nghĩ của những người như cô ta. Tại sao những người thường xuyên lên mạng phát ngôn những điều tiêu cực lại chính là những kẻ đang hưởng thụ điều kiện vật chất vô cùng ưu việt từ trong nước? Trương Dịch không phải là người có tư tưởng hẹp hòi hay bị ảnh hưởng bởi bất kỳ hệ tư tưởng nào. Hắn làm việc ở Thiên Hải,
Xung quanh hắn có rất nhiều bạn bè là người nước ngoài, trong đó có không ít người từ Mỹ sang làm việc. Ngay tại tập đoàn Thịnh Thế cũng có rất nhiều nhân viên nước ngoài. Họ đến đây vì ngưỡng mộ văn hóa truyền thống của Hoa Hạ và sự phát triển mạnh mẽ của đất nước, thậm chí nhiều người còn đang cố gắng để có được thẻ xanh tại đây. Nhưng mỗi người có một cách nghĩ khác nhau. Giữa biển cả mênh mông, không thể thiếu những hạt cát đáng ghét. Trong bất kỳ cộng đồng nào cũng sẽ có những người khiến người khác phải bực mình. Từ Khả Hân không phải là một trường hợp cá biệt, mà đại diện cho cả một nhóm người. Họ tự cho mình là thượng lưu, kiêu căng, ngạo mạn, làm những việc khiến người ta phải nghiến răng giận dữ. Điều đáng nói là, họ không những không hổ thẹn mà còn tỏ ra tự đắc, cho rằng mình hơn người. Nếu không có ai khiến những người như vậy phải trả giá, thì đó sẽ là điều bất công đối với đại đa số người dân. Phải khiến cô ta trả giá, để ít nhất mọi người hiểu rằng, làm sai thì phải gánh hậu quả. Trong ánh mắt của Trương Dịch ánh lên sự quyết tâm. Hắn đã quyết định sẽ can thiệp vào chuyện này. Có những việc phải có người đứng ra gánh vác. Và chính lúc này, câu nói năng lực càng lớn, trách nhiệm càng cao lại càng đúng. Người bình thường chỉ có thể đứng nhìn những phát ngôn sai lệch của Từ Khả Hân trên mạng mà tức giận đến nghiến răng, nhưng không làm gì được. Nhưng Trương Dịch lại có khả năng để khiến cô ta phải trả giá cho những lời nói sai trái. Thế giới này rất công bằng, làm sai, sớm muộn gì cũng sẽ phải gánh chịu hậu quả, hắn phải khiến cô ta hiểu ra điều đó. Có người nói vấn đề đạo đức không liên quan đến luật pháp, nhưng có những vấn đề đạo đức, khi đã vi phạm còn nghiêm trọng hơn bất kỳ tội lỗi nào. Đặc biệt là những hành vi xấu xa, đáng ghét khiến công chúng phẫn nộ như của Từ Khả Hân, cô ta nhất định phải trả giá. Trương Dịch xoa cằm, suy nghĩ rồi quyết định phải làm điều gì đó. Hắn không nói lời nào, mở điện thoại và liên lạc với một thành viên tin cậy trong tổ chức bóng tối của mình, Ẩn Hiệp. Ẩn Hiệp, tôi chuyển cho anh 1 triệu đô la, đến Mỹ, xử lý giúp tôi một người. Nói rồi, Trương Dịch gửi toàn bộ thông tin về Từ Khả Hân cho hắn ta. Với năng lực của Ẩn Hiệp, chỉ trong chốc lát, tất cả thông tin về gia đình 5 đời của Từ Khả Hân đã được điều tra kỹ lưỡng. Tuy nhiên, Trương Dịch là người công bằng. Hiện tại, vấn đề chỉ liên quan đến Từ Khả Hân, nên hắn chỉ tập trung vào cô ta mà không đụng chạm đến những người khác. Chẳng bao lâu sau, Ẩn Hiệp gửi lại tin nhắn. Đã rõ, có yêu cầu gì đặc biệt không? Trương Dịch lạnh lùng trả lời, cô ta rất ngưỡng mộ sự tự do của nước Mỹ. Vậy hãy để cô ta trải nghiệm sự tự do đó. Tìm 10 người da màu tiếp đãi cô ta, nhớ là đừng để cô ta chết. Rõ. Ẩn Hiệp nhận lệnh và ngay lập tức lên đường sang Mỹ để thực hiện nhiệm vụ. Hắn ta có thể dễ dàng liên lạc với những người bên kia thông qua mạng lưới ngầm. Thực tế, làm những việc như thế ở Mỹ không phải là khó. Đất nước này tuy giàu có và phát triển, nhưng cũng đầy rẫy những vấn đề như tội phạm, sự hỗn loạn và phân biệt chủng tộc. Việc khiến Từ Khả Hân gặp phải rắc rối nghiêm trọng không phải là điều khó khăn. Cô ta thích tự do ở Mỹ ư? Hãy để cô ta tự do trải nghiệm. Tất nhiên, một chuyện hay như vậy, Trương Dịch không định để cô ta hưởng thụ một mình. Anh liền nói thêm, đừng quên quay lại toàn bộ quá trình và gửi cho gia đình và bạn bè cô ta xem. Ẩn Hiệp im lặng một lúc rồi đáp lại, sếp, anh thật sự rất tàn nhẫn.